Tiểu thuyết công giáo. Quỷ xưng tội. Tác giả Ma Văn Liêu. Phần 12. Người tình về từ hỏa ngục. Nghe thấy chính quyền sở tại người Pháp đang phanh phui về hai cái chết có vẻ gì đó hơi mờ ám của hai kiều nữ con nhà họ Kiều. E rằng có ngày mình sẽ bị lộ tẩy bởi đám gia nô thô thiển nhà ông bà cả. Nghe thấy tin đồn trệt sán hiện hồn về liên tục hết chỗ này đến chỗ khác. E rằng có ngày ông chồng cũ này đã quậy phá người ta bên ngoài được, cũng sẽ hiện hồn về báo oán quậy phá mình cũng được. Nghe thấy bọn giang hồ miệt vườn đang có dấu hiệu nổi dậy bài hoa, kỳ thị, tẩy chay, trừ khử người nước Trung Hoa hay người Tàu, e rằng có ngày bản thân mình cũng sẽ bị nguy khốn vân vân. Sầm Lìn lo lắng đến mất ăn mất ngủ mấy ngày liên tiếp. Liền bàn mưu tính kế với Trệt Líu Hồng âm mưu quyết đánh một trận lớn chí mạng sau cùng cho đứt điểm rồi cuốn gói ra đi tuyệt tích. Trong tổng số gia nhân của ông bà cả đang dưới quyền quản lý của cô hai Kiều Mỹ Hương, có một nhóm nhỏ từ lâu là người của Sầm Lìn do khéo léo mua chuộc bằng những món tiền hấp dẫn để bí mật làm nội ứng cho chuyên rình rập, tọc mạch, tâu báo cho cốt ám hại gia đình ông bà cả. Nay lập tức nhận được lệnh của thím tám Sầm Lìn mật báo, công tác tối mật của nhóm gia nhân này là vào đúng ngày đánh thuốc độc toàn bộ gia đình ông bà cả, đồng thời cũng đánh thuốc độc luôn cả những người hầu cận lẫn số gia nhân gần gũi để đánh lạc hướng. Thuốc độc được bỏ vào thức ăn, các lu chứa nước, giếng và nói chung tất cả những gì thuộc thể lỏng. Mật lệnh còn bảo, ngay sau khi đánh thuốc độc xong, đám gia nhân này được nhận ngay một số tiền rất hậu hĩ để nhanh chân trốn đi với sự hậu thuẫn của những thủ hạ mà Sầm Lìn sắp xếp sẵn đâu đó ở ngoài vòng dinh thự ông bà cả. Nhưng để dương đông kích tây, đánh lạc hướng đối phương, kế dương đông kích tây là gieo hò giả vờ như thật sự đánh vào phía đông, kỳ thực chủ yếu lại đánh vào phía tây. Sầm Lìn thuê bọn côn đồ thân tín từ thời Trệt Sán, giết chết cho bằng được cô ba Mỹ Hảo ở bên ngoài dinh thự tại một sòng bạc hay chiếu nhậu nào đó cô ba thường lui tới, bằng cách tạo cuộc ẩu đả giữa chủ nợ và các con nợ với nhau. Nhiều tiền nhiều bạc vung ra cho ván bài cuối này một cách không tiếc tay. Sầm Lìn thuê cả một bọn côn đồ hung ác khác khi có ám hiệu từ bên trong, liền xông vào dinh thự ông bà cả, thật nhanh gọn và hộc tốc, tàn sát toàn bộ gia đình ông bà cả ngay sau khi họ đã trúng thuốc độc. Làm như vậy vừa để tin chắc rằng toàn bộ số người còn lại trong gia đình ông bà cả đều chết thật, vừa để đánh lạc hướng dư luận lẫn sự điều tra của chính quyền Pháp. Cũng trong vòng một ngày, ngày đánh thuốc độc và tàn sát gia đình ông bà cả, ngày giết chết cô ba Mỹ Hảo, người ưa đi lang thang bên ngoài, các tá điền ở vùng Lung Cạn, nơi tập trung nhiều tá điền và nhiều đất ruộng của ông bà cả nhất, đều được Sầm Lìn trả nhiều tiền và nhiều lời hứa hẹn hấp dẫn, sẽ đồng loạt đứng lên, nổi dậy chống lại ông bà cả rồi tổ chức cướp đất. Sầm Lìn còn sấm hỏa đả kiếp, theo lửa mà hành động, ý nói lợi dụng lúc loạn lạc để thao túng, lúc tình hình rối ren mà sắp xếp theo ý muốn. Có hai loại sấn hỏa đả kiếp, một là theo lửa sẵn có để đánh cướp, hai là chính mình phóng hỏa rồi theo đó đánh cướp. Ở đây cũng vậy, nhân lúc cực kỳ hỗn loạn do vừa gây ra, liền tổ chức cho một số phụ nữ vô công dỗi nghề, hư hỏng đàng điếm, giả làm những nạn nhân đáng thương một thời đã bị ông cả bức bách, cưỡng hiếp, hãm hại. Nay vì ức quá kéo nhau bu lại quanh dinh thự để đòi sự bồi thường thỏa đáng. Họ khóc lóc, rên la, chửi rủa, gào thét, nằm vạ nằm vật trước cổng dinh thự cả ngày, tạo sự huyên náo gây chú ý cho mọi người để che lấp dám lâu la mặc sức tung hoành trong dinh thự. Thu hết tài lực, vật lực và công lực. Với sự tiếp tay của dòng họ trên chợ lớn, Sầm Lìn còn tung tiền ra thuê một số người khác kéo đến các công sở, huyện đường trụ sở của chính quyền để nộp đơn kiện, để khóc lóc kêu oan về đủ mọi thứ tội ông bà cả gây nên, khiến chính quyền thêm bận bịu vướng vấp và rối tinh lên, không để mắt đến những diễn tiến khác hiện đang xảy ra, nhất là đang xảy ra trong dinh thự ông bà cả. Ván huyết đấu độc thọ nhất chi cung,
trận đấu ác liệt với duy một kết cục hai người đấu thì chỉ còn lại một người sống, dốc hết sức lực quyết thắng lần cuối cùng này. Lại diễn theo chiến thuật liên hoàn kế, nối liền với nhau thành một dây xích. Liên hoàn kế còn là vận dụng một chiến thuật để tạo phản ứng dây chuyền cho đối phương hoặc gây thành phản ứng nhiều mặt. Không ai nghĩ rằng gia đình ông bà cả có thể tránh thoát cơn tận diệt. Đến đây mới biết Sẩm Lìn là ai. Đầu óc và tài thao lược của ả dễ có mấy tay, nhất là biết được nỗi oán thù trong lòng ả lớn đến cỡ nào. Thế nhưng, thật không ngờ, tất cả mưu toan độc kế của thím Tám Sẩm Lìn vừa kể trên đều nằm gọn lỏn trong kịch bản của cô Năm Mỹ Hà. Hết cả. Mọi diễn biến đều không sai với bản kế hoạch, đều không lệch ra ngoài sự tính toán chi ly thần kỳ và sát độc của Sẩm Lìn. Nhưng khó ngờ chỗ này, đó là mọi diễn viên mà Sẩm Lìn ngỡ là người của mình, có dè đâu đều là người của cô Năm Mỹ Hà và của chính quyền sở tại. Một chính quyền mà theo nhận định của các nhà nho, các nhân sĩ yêu nước trong vùng, thuộc về ông bà cả đã từ lâu. Người am hiểu thời này đều biết những tay chọc phúc, bá hộ, cường hào hay đại điền chủ đều mua cho mình quốc tịch Pháp, gọi là quốc tịch mẫu quốc, nước mẹ. Do đó, vì có quốc tịch Pháp, vì có công nuôi sống chính quyền sở tại người Pháp, nên chính quyền là của ông bà cả. Thế là mọi diễn viên tuy đã được Sẩm Lìn trả một món tiền cao, nhưng khi được cô Năm cho thêm một món tiền cao hơn gấp nhiều lần kèm theo lời đe dọa, họ liền đóng kịch làm việc cho Sẩm Lìn, nhưng nghe lệnh cô Năm. Cao hơn ả nhiều cái đầu, nhanh và đi trước hơn ả nhiều dặm đường, thâm mưu độc kế hơn ả nhiều chục lần. Cô Năm đã đọc hết mọi ý nghĩ của Sẩm Lìn, sau đó cô liền thu tóm hết mọi đầu mối nhân lực và vừa nhanh chóng vừa quyết đoán, vừa khéo léo vừa mạnh mẽ, kiểm soát tất cả không chừa lại cho Sẩm Lìn bất kỳ thứ gì, khiến mọi chuyện đều diễn biến nhất theo ý muốn của cô Năm. Ý cô Năm bao trùm đến nỗi Sẩm Lìn làm bất cứ chuyện gì, cũng chỉ là một con tốt, một diễn viên cho cô Năm như những diễn viên mà không hề hay biết. Từ đó, nhóm gia nhân bị thím Tám Sẩm Lìn mua chuộc cũng giả vờ nhận lệnh nhưng không đánh thuốc độc. Bọn thủ hạ mà Sẩm Lìn thuê chém giết cũng cứ vẫn đúng giờ đúng kiểu giả vờ xông vào nhà ông bà cả mà không hạ sát ai. Bọn giang hồ, gái điếm, con bạc, các tay bộng nhậu cũng đóng kịch sẵn sàng bức hại cô ba Mỹ Hảo. Nhưng cô ba chẳng hề chi. Đám phụ nữ vô công dỗi nghề cũng mỗi người xòe tay lãnh một số tiền của Sẩm Lìn trả cho, rồi cũng kéo đến lăn lê bò toài ngay trước cổng dinh thự ông bà cả, nhưng là để đóng kịch rên la chút ít để được lãnh một số tiền nhiều gấp 5 gấp 7 lần tiền của Sẩm Lìn trả cho họ. Những người kéo đến chính quyền hay ai nữa cũng đều đóng kịch với Sẩm Lìn mà thôi, vừa được 2 lần tiền, vừa chẳng phải làm gì, đồng thời lại vừa không vi phạm gì đến pháp luật. Ai được thuê kiểu đó lại nỡ từ chối, nỡ phụ lòng người đứng ra thuê. Trong đời, ai mấy lần được thuê kiểu đó? Trên đường đời, ai mấy lần gặp được người đi thuê kiểu cô Năm Mỹ Hà? Sẩm Lìn khi còn chưa tường, chưa tận, chưa hay chưa biết rằng chính những diễn viên mình thuê, giày đang diễn trò với chính mình Năm thì hết sức bất ngờ nghe mọi người hỏi: "Ủa, thím Tám đang ở đây, vậy thím Tám nào tôi vừa gặp ở chợ?" Người khác hốt hoảng hỏi Sẩm Lìn: "Tôi vừa thấy thím ở nhà thờ, sao thím lại có mặt ở đây nữa? Vậy thím Tám nào là thật, thím Tám nào là giả?" Nhiều người khác đoan chắc vừa trông thấy thím Tám lẩn quẩn ở khu vực nhà thờ. Người nọ cãi lại: "Tôi vừa đi ngang dinh ông bà cả, thấy thím Tám ngồi ôm mặt khóc hù hụ trong sân dinh." Vài ngày tiếp theo, khi Sẩm Lìn biết rằng mọi kế hoạch của mình đều bị phá sản, rúc kỹ trong nhà không dám ra đường. Thế nhưng lạ thay, người thấy có mặt chỗ này, kẻ thấy hiện diện ở nơi khác, tức là trong một lúc, có rất nhiều bóng dáng Sẩm Lìn xuất hiện, gây hoang mang cực kỳ, gây sợ sệt tột độ cho người dân trong khu vực. Có nhiều tin đồn bắt đầu rộ lên cho rằng thím Tám Sẩm Lìn hiện đã biến thành ma, thành quỷ,
Vừa gặp bóng ả, thật hay giả chưa biết, mọi người đều chạy tán loạn. Nói chung, tình hình ở đây lúc này gần giống ngày tận thế, dù chẳng ai có kinh nghiệm gì về ngày đó. Nhưng vì hết sức hỗn loạn và sợ sệt, nhiều người đóng kín cửa ở kỹ trong nhà. Không giỏi hơn ai, thím Tám Sẩm Lìn cũng rối mù, không còn có thể hiểu nổi chuyện gì ra chuyện gì nữa. Đành trốn kín mít trong nhà. Lúc này đây, người tình Chệt Líu là chỗ dựa duy nhất cho ả. Chệt Líu nói gì ả cũng nghe. Đến đây thì Sẩm Lìn chỉ còn biết rõ ràng và chắc chắn được duy một điều. Điều đó là mưu cơ, toan tính. Công sức và tài lực của mình đã hoàn toàn bị đốt sạch dưới tay một kẻ thù rất ghê sợ, hơn mình cả hàng chục cái đầu. Ngoài điều đó ra, ả không còn biết chuyện gì đang xảy ra nữa. Điều này cho biết tính mạng ả đang ngàn cân treo sợi tóc. Nửa đêm, giữa lúc trời tối đen như mực, Sẩm Lìn được Chệt Líu đưa đi trốn khỏi địa giới giáo xứ Môi Khôi. Tuy nhiên, không về đến được với dòng họ của ả ở chợ lớn, Sẩm Lìn đã bị chết trong một vụ lật xe đò gần chân một cây cầu nhỏ. Trong thời gian này, người dân ở một vùng rộng lớn bao quanh nhà thờ Môi Khôi với bán kính trên dưới 30 km đều quá sức xôn xao và cực kỳ xáo trộn, bởi chẳng hề hiểu được điều gì ra điều gì. Dần dần mấy năm sau, người ta, nhất là các nhà nho trong vùng, mới sâu chuỗi lại và đọc ra được một màn kịch tổng thể. Vì kể chuyện theo kiểu tóm lược sẽ khó hiểu đối với nhiều người, nên xin mạn phép giải thích đôi chút. Cô Năm đến dòng họ Sẩm Lìn ở chợ lớn để chào, giống như hai đấu sĩ có hung hãn đến đâu trước khi đấu võ cũng phải chào nhau. Trở về, phía bên ngoài, cô Năm mua chuộc bằng sạch hết mọi giới, từ chính quyền đến những tầng lớp thấp bé cho đến cả mọi thành phần bất hảo bằng mọi giá. Cho dù phải tốn hết cả gia sản cũng được, để chắc rằng mình sẽ thắng. Phía bên trong, cô Năm dùng hội tam hoàng cài Chệt Líu với vỏ bọc chủ gánh Sơn Đông Mãi Võ, áp sát vào tận bên nách Sẩm Lìn để theo dõi hết mọi hoạt động lẫn ý nghĩ của ả. Kế điệu hổ ly sơn của cô Năm là nhờ chính quyền lấy cớ điều tra án mạng hai chị gái, để nắm thóp hết số gia nhân trong nhà. Sẵn moi ra nhóm mưu phản, lại vừa bứt dây động rừng và đả thảo kinh xà, đập cỏ rắn sợ để lôi Sẩm Lìn ra ánh sáng. Thuê nghệ nhân gánh hát hóa trang thành Chệt Sán hiện hồn để lung lạc tinh thần Sẩm Lìn. Thuê giang hồ dọa dẫm người Hoa lân cận tạo thêm sự sợ hãi cho Sẩm Lìn. Qua Chệt Líu, mọi mưu đồ của Sẩm Lìn bị bại lộ trước khi thực hiện. Bằng tiền rừng bạc biển, cô Năm trả công cao hơn gấp nhiều lần, để mọi người giả làm theo lời của Sẩm Lìn. Sau này mọi người mới vỡ lẽ, trừ khử Sẩm Lìn là chuyện nhỏ, tiêu diệt dòng họ ở chợ lớn mới là mục đích lớn nhất cô Năm nhắm đến để gia đình thoát ách đô hộ hà khắc. Nền đô hộ ấy cụ thể mỗi năm phải cống nộp một số lợi tức rất lớn để trả ơn ngày xưa dòng họ này đã giúp ông cả khởi nghiệp. Qua việc thu tóm hết số đất đai trong một vùng rộng lớn gần cửa biển, số đất đai ấy nằm trong tay của một người Tàu hà khắc. Thế mới biết chuyến đi cầu hòa mở đầu của cô Năm lên chợ lớn chẳng qua là để thị sát địa hình, dò la địa thế và nắm rõ thực lực của dòng họ ấy. Kết thúc là thuê cả một đội quân sát thủ bền bỉ đeo bám, mai phục chờ cho có một đêm mưa to gió lớn để ập vào thành lũy của dòng họ. Rồi với từng đợt cách nhau theo kế liên hoàn giết sạch, cướp sạch, đốt sạch không chừa một thứ gì. Bất ngờ, quyết liệt và tàn ác đến độ người dân chợ lớn quanh đó chỉ một đêm đến sáng, dòng họ hung hãn có tiếng này không còn tồn tại trên đời. Thế mới biết hổ phụ sinh hổ tử, cô Năm đích thực là con của ông cả. Cha nào con ấy, cực độc, cực dữ và cực ác từ cha truyền sang con, dù đó là con gái. Sau khi ngoại bình, dẹp cho bình an ở bên ngoài, cô Năm bắt đầu nội trị, sửa trị cho yên ổn phía bên trong, tức bắt đầu trị tội người trong nhà. Người trong nhà là những người trong vùng họ Đạo Môi Khôi, ai có liên quan đến tai vạ vừa qua của gia đình cô, khởi đầu từ trong dinh thự rồi mới ra đến bên ngoài. Đầu tiên, nhóm gia nhân trước đây từng lén lút làm nội gián để cùng Sẩm Lìn mưu phản ám hại gia đình ông bà cả. Tất cả bọn họ từng người một, bị mất tích dần.
Cô Hai Mỹ Hương chẳng hề được thông báo gì cho đến khi nhìn thấy ra sự việc thì đã có trên 10 gia nhân bị vĩnh viễn biến mất không để lại một chút dấu vết. Trong nhà dưới khu vực nhà bếp, nhà kho, nhà gia nhân ở, sân vườn, chuồng trại gần quanh dinh thự bỗng có một bầu ám khí gì đó có vẻ như rờn rợn lẩn khuất giữa đám gia nhân. Thật vậy. Tuy chẳng thể diễn tả mà ai cũng ngửi được mùi sát khí, âm khí hay tà khí u uất bốc lên lạnh lẽo đáng sợ như đang ở những bãi tha ma, những bãi chiến trường sau cơn hỗn chiến. Ấy thế, đến giờ này rồi mà chẳng gia nhân nào nhận ra cô Năm Mỹ Hà là ai, cứ chỉ biết đó là một cô tiểu thư xinh đẹp và hiền lành rất mực. Ngay cả người chị lớn nhất là cô Hai Mỹ Hương cũng vẫn tưởng em mình chỉ là một cô gái mộng mơ yếu đuối trói gà không chặt. Thật đáng sợ. Thói thường những kẻ hoặc những gì im lặng, ẩn mình, kín tiếng, lại là những kẻ những vật việc đáng nể hoặc đáng sợ nhất mà người đời cứ dễ quên hoặc khinh nhờn. Thật vậy, trời xanh im lặng dễ ai im lặng bằng. Thế nhưng khi trời lên tiếng thì kinh thiên động địa. Căn bệnh cancer, ung thư, trầm tính im ắng cái gì có thể im ắng bằng. Thế mà khi phát lộ thì hết đường cứu chữa. Người khôn ngoan ít lời, người mưu trí kín tiếng, bậc uyên tri bác thức ẩn danh ai có thể theo kịp. Vậy mà khi họ ra tay thì hóa nhân cải thế đến bao thế hệ không dứt. Tóm lại, người đời chung chung cứ nhầm mãi, vội tin, lầm trông, ngộ tưởng những kẻ ăn to nói lớn hùng hồn, tới lui ra cái điều đường bệ, hoặc chú mục để hết tâm vào những gì lồ lộ hiển hách, để rồi chết tức chết tưởi vì những người, những vật việc rình rang sang cả ấy. Âu đó cũng là cách trời xanh tuyển trạch, lọc lừa, loại bỏ những kẻ non yếu, ngu muội, giữ lại những người mạnh mẽ khôn ngoan để vũ trụ và nhân thế ngày càng thêm phát triển, tiến bộ. Quy luật sáng thế và tái tạo là như thế. Tình hình nhà dưới thật lạ. Có điều gì đó không bình thường khiến cho mọi gia nhân đều chăm chỉ nhưng lặng lẽ làm việc một cách sợ sệt, không dám hở môi nói chuyện, hỏi han, trao đổi. Trông họ chẳng khác gì những zombie, xác sống. Ngẫm nghĩ thấy điều gì do miệng Chúa phán ra, điều đó hoàn toàn đúng và đúng theo cách có hệ thống, nghĩa là điều đó ứng dụng được mọi bình diện lớn nhỏ, bình diện xấu tốt, bình diện không gian, ở mọi nơi, bình diện thời gian, vào mọi thời, bình diện cảnh ngộ, theo nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Thí dụ con cái đời này đối xử với nhau khôn khéo hơn con cái sự sáng, trích sách Luca, nghĩa là con cái đời này ở trong tối. Con cái sự sáng ở ngoài thanh thiên bạch nhật, kẻ ở trong tối như cô Năm bây giờ đáng sợ biết bao. Sau khi nội trị bước đầu đã xong, cô Năm chuyển sang nội trị bước kế tiếp. Những tá điền làm loạn theo sự giật dây của Sẩm Lìn ngày nào đều bị đền mạng không sót một ai, kẻ chết đuối, người chết cháy, chết bệnh, rắn cắn trâu quật, mỗi người chết một kiểu. Sau tá điền là những đồng hương Hoa Kiều và những người Việt trong vùng từng tiếp tay cho Sẩm Lìn. Tùy theo tội nặng tội nhẹ đều được cô Năm chăm sóc cẩn thận không cho bỏ sót một ai. Thậm chí những người chỉ mới gây phiền hà cho cô Ba Mỹ Hảo ở các khẩu chợ ấp, chợ xã, chợ huyện vân vân cũng đều bị xử. Ai gây phiền lòng cho bất kỳ một thành viên nào trong gia đình ông bà cả, cô Năm đều không để yên. Trong thời gian này tưởng cũng nên nhắc qua, ông cả ngày càng đờ đẫn như kẻ mất hồn. Bà cả ngày càng bớt hung hăng vì yếu sức nhưng có dấu hiệu suy nhược cơ thể lẫn tinh thần trầm trọng. Cô Hai ngày càng tự kỷ đi đến độc dữ và cô Ba ngày càng rượu chè be bét. Cả dinh thự ngày nào rộn rã giờ bỗng trở nên sầu buồn u uất. Cũng trong những ngày từ sau hai đám tang của cô Tư Mỹ Hồng và cô Út Mỹ Hạnh trở đi, cha Phó Lê Lâm ân hận dâng tràn nên thường xuyên lui tới thăm viếng ông bà cả như để đền bù phần nào. Đáp lại, cô Hai và cô Năm thay nhau ân cần đón tiếp. Nếu cô Hai có thể nguôi ngoai hay dằn lòng tức giận khi gặp cha Phó, thì cô Năm lại không thể làm được việc ấy. Vẻ tươi cười đằm thắm ở bên ngoài của cô Năm là để che giấu mối căm hận ngút trời không thể tả bên trong. Người ta hay nói tiếu lý tàng đao, cười nụ giấu dao là kế thứ 10 trong Tam Thập Lục, 36, kế để lập mưu. Lập mưu thật kín kẽ, lập mưu không cho kẻ địch ngờ.
Cô Năm đang tiểu lý tàng đao thật sự. Thấy cô Năm xinh đẹp, hiền dịu, thông minh, lại có học thức, đã vậy nói năng lại duyên dáng, cha Phó Lê Lâm rất mực quý mến. Chỉ quý mến thôi, vì dù không trực tiếp nhưng cũng đã gây ra hai cái chết thảm khốc cho hai người con gái trong nhà này. Cha Phó nghĩ rằng như thế đã quá đủ để hối hận cả một đời, thế nên cha Phó không còn dám cho phép mình khinh suất bất kỳ một điều gì nữa. Chính vì thế, mỗi khi đối diện với cô Hai và cô Năm, cha Phó luôn giữ phong cách rất mực nghiêm nghị, đứng đắn để chuộc lại phần nào lỗi lầm, vừa để không cho xảy ra bất cứ điều gì đáng tiếc như trước đây nữa. Nhưng cô Năm thì khác, mỗi lần gặp mặt cha Phó là mỗi lần lòng cô như sôi lên sùng sục nỗi căm hận. Căm hận vì cha Phó là nguyên cớ gây ra hai cái chết thê thảm cho chị Tư và em út của mình. Cô Năm luôn nghĩ đến việc phải trả thù, và mỗi khi nghĩ đến cha Phó, cô chỉ nghĩ đến một việc duy nhất là phải trả thù. Trả thù cho bằng được và trả thù phải cho thật ác, thật độc mà thật hiểm, hiểm sao cho không ai có thể ngờ được. Thế là cô Năm bắt đầu hoạch định một kế hoạch, hay đúng ra là xây dựng một cái bẫy hiểm hóc và tinh vi, răng cái bẫy ấy ra thật thâm hiểm vì con mồi của cái bẫy này là một cha Phó. Không thể khinh suất và không thể bừa bãi để cho bất kỳ ai khác có thể đoán biết được. Một mình cô biết và chỉ một mình cô tiến hành mà thôi. Cái bẫy này phải tinh vi và hoàn hảo còn hơn cả cái bẫy từng xóa sạch Sẩm Lìn và dòng họ của ả nữa. Cô Năm còn ước tính nếu cái bẫy kia tốn hơn nửa gia sản của gia đình, thì cô thề cái bẫy này cho dù tiêu tốn hết phần còn lại của cơ nghiệp do cha mẹ gầy dựng, cô cũng cam lòng, miễn giết chết kẻ thù cho thật tàn độc xứng với tội trạng của kẻ ấy đã làm. Cũng như nhiều nữ sinh tiểu thư con nhà giàu khác thời này, cô Năm cũng có một lúc bị cuốn theo trào lưu say mê đọc những quyển tiểu thuyết lãng mạn người Việt cổ học lúc đó gọi là tiểu thuyết dâm tình, từ nước ngoài du nhập vào Việt Nam. Trong đó có quyển L. Apple Jukarawan, Dã khúc chim, cuốn hút cô Năm mạnh nhất. Do quyển tiểu thuyết này kể câu chuyện một cô gái trẻ nuôi hận trả thù cho người chị gái của mình. Chuyện trong tiểu thuyết giờ đây lại xảy ra cho cô Năm. Chuyện cô em gái hận thù và giăng bẫy nhưng lại bị sập vào đúng cái bẫy do chính mình giăng ra là thế. Vậy mà bây giờ cô Năm cũng giăng bẫy và cô tự nghĩ, biết đâu chừng mình lại cũng bị sập bẫy giống cô em gái kia. Vì biết rất có thể mình cũng sẽ rơi vào hoàn cảnh ấy, cho nên cô Năm vô cùng thận trọng và cảnh giác. Ông cả lúc đương thời có quen với nhiều thương gia người các nước trong khu vực Đông Nam Á, trong đó những thương gia Ấn Độ thường xuyên lui tới ghé thăm. Những thương gia này thấy ông bà cả có nhiều cô con gái, đã vậy các cô lại rất xinh đẹp, nên họ bày cho ông bà cách bảo vệ các cô con gái lá ngọc cành vàng theo kiểu những nhà quyền quý hay những quý tộc Ấn Độ. Với cách này, họ mang từ Ấn Độ sang cho ông bà cả những con rắn nhỏ xíu nhưng vô cùng quý hiếm. Những con rắn này màu hồng da người. Cũng nên kể thêm, loài rắn này tuy nhỏ chỉ gần bằng đầu ăn của chiếc đũa. Ngắn ngủn, chậm chạp nhưng nọc của chúng thuộc loại cực độc. Cái đầu nhỏ xíu của chúng làm cho ta khó nhận ra hai chiếc răng nanh nhỏ như mũi kim khâu. Khi cắn xong, chúng không để lại dấu răng hay bất kỳ dấu vết chi. Các thầy thuốc rắn Việt Nam có tài giỏi đến đâu cũng giơ tay đầu hàng không sao tìm ra được dấu răng, để còn nhận biết loài rắn độc gì cắn và còn nhận ra đâu là dấu vết để đặt thuốc hội vào hút nọc độc. Nạn nhân chỉ còn một nước, buồn ngủ, rồi lịm dần, để cuối cùng từ từ đi vào cõi chết ngay trong giấc ngủ ấy mà chẳng ai biết nạn nhân chết vì lý do gì. Vì kích thước một con rắn loại này quá nhỏ, màu hồng da người nên các cô gái để cho con rắn quấn vào cánh tay sau khi đã thuần dưỡng và tập cho chúng quen hơi chủ nhân mới của chúng. Con rắn từ đây chỉ ẩn nấp, khéo léo trườn tới trườn lui trong lớp áo, quấn quýt lẩn quẩn chỉ ở phần thân thể của cánh tay cô chủ chứ không chịu rời đi đâu khỏi cánh tay đó. Với chủ nhân đã quen mùi quen hơi, con rắn tỏ vẻ thân thiết và trìu mến trông rất dễ thương. Nhưng khi gặp người lạ tấn công cô gái dù bằng cách nào đó, nhịp tim cô gái bỗng đập mạnh hơn, nhanh hơn, hơi thở cô gái dồn dập hơn, mồ hôi của cô gái chỉ cần hơi dịn ra, mùi của cô gái đột biến, hương của cô gái đột ngột thay đổi.
Tất cả những hiện tượng đó chính là tín hiệu báo động ra lệnh cho con rắn phải ngay lập tức bảo vệ cô chủ. Thế là một cú đớp rất nhẹ rất êm nhằm vào phần thân thể lạ. Anh đàn ông khiếm nhã đang ôm chầm cô gái, đang nắm tay hay thậm chí mới chỉ chạm vào người cô gái. Sẽ nhanh như chớp nhận ngay một cú đớp nhẹ nhàng nghe hơi thoảng đau tựa kiến cắn. Thế là về đến nhà thì buồn ngủ, đi ngủ. Vậy là mất mạng chẳng hề có ai biết nguyên nhân cái chết là gì. Cô Năm từ lâu cũng đã nuôi một con rắn trong cánh tay như thế. Phải, trong 5 chị em gái, chỉ mình cô Năm là người dám nuôi loài rắn cực độc có tên là rắn nữ hoàng mà 4 chị em kia chẳng cô nào dám chạm tới. Đủ biết cô tiểu thư thứ 5 này không phải hạng nhi nữ thường tình. Thật thế. Với số người cô gái này vừa qua đã giết chết một cách êm thắm chỉ trong một lần ra tay. Con số người chết dưới tay cô ấy còn nhiều hơn số nạn nhân cả đời cha cô là ông cả Kiều Hoàng Linh đã bức tử và độc sát. Dù thế nào, nhưng tiếp xúc với cha Phó, tất nhiên là chỉ những khi cha Phó đến nhà mà thôi, vì từ hồi nào đến giờ cô Năm không hề lân la đến nhà xứ. Gần như đó là một nguyên tắc của riêng cô Năm nhất quyết trước khi hạ độc thủ sát hại thù nhân. Phải tìm hiểu con người, tính cách và thói quen của cha Phó để biết được tại sao con người này khiến 2 chị em gái của mình phải chết thảm. Thời gian đầu cha Phó và cô Năm đều tỏ ra rất xa cách với nhau. Cha Phó thì giữ kẽ, cô Năm thì thận trọng. Qua nhiều lần tiếp cận xa rồi ngày càng gần, cô Năm phát giác nhiều điều ở con người và tính cách của cha Phó. Thông thường một chàng trai để chắc chắn chiếm được lòng của một cô gái dù chậm dù nhanh, nhất thiết phải qua 3 bước bắt buộc. Thoạt đầu chàng trai phải làm thế nào tỏ ra mình đáng tin để chiếm được lòng cảm tin của cô gái. Kế tiếp chàng trai phải tỏ ra mình đáng mến để chiếm được lòng cảm mến của cô gái. Cuối cùng chàng trai phải tỏ ra mình có đủ tài đức để chiếm được lòng cảm phục của cô gái. Theo đó, có những trường hợp giữa đám bạn trai người thì đẹp trai, người thì thông giỏi, kẻ thì giàu sang hoặc người thì chức lớn địa vị cao hay người khác lại có tài nói năng huyên thuyên hoạt bát vân vân. Tất cả đang cố gắng gây sự chú ý của một cô gái. Vậy mà lạ thay, cô gái ấy lại phải lòng đúng một anh chàng tầm thường chẳng có gì đáng chú ý giữa đám bạn ấy. Dân gian thường đùa cợt trước nhiều trường hợp oái oăm như vậy rằng thằng có công thì không được vợ, thằng ơ thờ được vợ như không. Nhưng nào có ai hay, chàng trai ấy âm thầm chứng minh sự đáng tin, sự đáng mến và sự có khi chỉ vì trầm lặng ít nói lại là sự đáng cảm phục tài đức. Cho cô gái, chính cha Phó đã làm cho cô Năm động đậy vì cha Phó có đủ cả 3 bước ấy. Nhưng còn điều này rất không nên quên, kẻ nào khiến cho cô gái mắc phải để ý, quan tâm, chăm chỉ xem xét hoài, kẻ ấy thuốc cô gái không cần bằng bước nào trong 3 bước kể trên. Bởi nói chung, tâm hồn của các cô gái đều giống như một mảnh đất ướt đẫm màu mỡ, đầy tươm phù sa và ngập tràn phân bón. Thế mới gọi là gái xuân. Gái xuân tình hạt giống nào may mắn rơi vào đây đều nảy mầm vươn mọc bất kể đôi khi. Đó là những hạt giống xấu. Vì vậy nhiều cô gái yêu ngay chính kẻ thù của mình sau một thời gian sùng sục lòng căm ghét. Do vậy, khi tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến tai họa cho chị và em gái của mình, cô Năm thấy được ưu điểm của cha Phó. Và mặc dù luôn hết sức cảnh giác với chính lòng mình, cô Năm thấy bóng hình cha Phó bắt đầu lởn vởn trong đầu óc mình, đôi khi còn len cả vào tận trong giấc ngủ. Một hôm cô Năm cho đốt một lò than hừng hực cháy, cô nung một thỏi sắt đỏ rực, nghiến răng, mím chặt môi, nhắm nghiền mắt. Cô lệnh cho một nam gia nhân lì lợm dí thỏi sắt ấy lên cánh tay trần của mình. Khi thỏi sắt dí vào làn da trắng nõn mịn màng kêu xèo một tiếng, cô Năm la ái, rồi ngã ra ngất xỉu. Với vết thương đau đớn kéo dài cả tháng ấy, cô Năm vừa tố cáo lòng mình khó cưỡng lại được sức hút của tình yêu, vừa tố cáo mối thù hận ngút trời và vừa khẳng định không thể bỏ qua mà không rửa hận. Có lẽ ý định của cô Năm là cứ mỗi lần lòng thấy xao xuyến, sẽ dùng vết thương để nhắc nhớ và thúc bách mình. Quả thực cô Năm không hề muốn mình giống như cô gái Amena trong tiểu thuyết Dã Khúc Chim chút nào. Sau khi đã chuẩn bị cho mình đầy đủ những năng lực cần dùng,
cô Năm bắt đầu tra tay vào việc quyến rũ cha phó. Tình yêu là báu vật thiêng liêng Chúa ban quý giá hơn trí tuệ trong con người có linh hồn. Quý giá vì tình yêu là chính Thiên Chúa, ở đâu có bác ái và tình yêu ở đó có Thiên Chúa, tình yêu tạo dựng thế giới vân vân. Do đó, vắng điều gì trong lòng người cũng được miễn đừng vắng tình yêu, vì vắng tình yêu là vắng Thiên Chúa. Một người vắng tình yêu trong lòng thì tai hại cho họ và nguy hiểm cho người xung quanh. Lòng người đó trở thành hỏa ngục. Bởi vậy chết khi lòng đang đầy áp tình yêu hay vẫn còn có một thứ tình yêu nào đó, không thể xa hỏa ngục, vì người ta không thể mang Thiên Chúa theo vào hỏa ngục. Trong các thứ tình yêu như tình yêu người Chúa, cha mẹ, con cái, anh chị, em, bạn, thầy trò, vợ, chồng, nam nữ, ta kẻ thù, thì tình yêu người, Chúa, ta kẻ thù là hai thứ tình yêu cao quý nhất. Vì hai loại tình yêu này không xuất phát từ bản tính tự nhiên mà do đức tin và sự luyện tập gian khó. Tin vào Chúa mà vâng lời người dạy, cao đẹp còn vì hai thứ tình yêu này rơi đúng vào trường hợp Chúa mô tả. Ai yêu mến ta thì vâng giữ lời ta, cha ta sẽ yêu mến người ấy. Riêng tình yêu ta kẻ thù giúp cảm hóa, nếu kẻ thù là người xấu, thành người tốt. Nếu trong lòng có hai thứ tình yêu ta Chúa, ta kẻ thù, chết liền bay thẳng về thiên đàng. Nếu lòng ta có đủ các thứ tình yêu khác mà thiếu hai thứ tình yêu này thì thật là phi lý. Cho nên Chúa dạy yêu Chúa và yêu kẻ thù để lòng ta đầy áp, không còn khe hở, khoảng trống nào cho ma quỷ xâm nhập. Khi đó chưa cần về thiên đàng, lòng ta đã là thiên đàng rồi. Mọi thứ tình yêu đều như lửa, nóng, cháy và sáng, tùy từng loại mà độ nóng, cháy và sáng nhiều ít khác nhau. Trong số đó, tình yêu nam nữ có độ nóng, cháy và sáng lớn nhất, nên một số vị thánh, nhất là thánh nữ, dùng tình yêu nam nữ để yêu Chúa. Chả trách trong Kinh Thánh có hẳn một chương tên là Diễm Tình Ca nói về tình yêu nam nữ giữa linh hồn với Chúa. Mỗi thứ tình yêu là một mặt của một viên kim cương lớn, đó là viên kim cương tình yêu. Vì tình yêu như lửa nên luôn tinh sạch, không có thứ tình yêu nào dơ bẩn. Dù đó là tình yêu giữa hai kẻ bất lương chỉ tại người ta nhìn vào bằng cặp mắt dơ thành kiến, bẩn ngờ vực hoặc lái nó theo hướng vật dục, tham vọng, ích kỷ mà thôi. Cũng vì tình yêu như lửa nên bất cứ thứ gì bỏ vào tình yêu hay bất cứ thứ gì nằm trên đường đi của tình yêu đều bị tình yêu thiêu đốt thành than hồng. Rồi những thứ bị thiêu đốt thành than hồng ấy cũng lại nóng, cháy và sáng phụ thêm vào cho tình yêu càng thêm nóng, cháy và sáng hơn lên mà thôi. Thế mới nói nếu ta yêu Chúa thì tội lỗi chẳng còn. Ví tựa đứa con lầm lỗi, tình yêu của cha mẹ khiến những lầm lỗi ấy trở nên không thành vấn đề hay chính đứa con lầm lỗi ấy ăn năn và yêu lại cha mẹ. Mọi lầm lỗi cũ chỉ tổ làm cho đứa con ấy càng hối hận bao nhiêu thì càng yêu cha mẹ nhiều thêm bấy nhiêu mà thôi, kẻ được tha nhiều thì yêu nhiều. Vì tình yêu đốt cháy tất cả, rồi những gì chạm vào nó bị nó đốt cháy, tất thảy đều nóng, cháy và sáng chung với nó. Bởi vậy, với kinh nghiệm yêu Chúa, thánh nữ Teresa nhỏ quả quyết, bất cứ điều gì cũng có thể biến thành công cụ để yêu Chúa được hết. Tình yêu nói chung đều cao quý, nhưng chung quanh nó, người ta bày ra những trò khuất lấp, xấu xa, tồi tệ, khiến đôi lúc nó bị hiểu lầm và mang tiếng. Ví dụ động lực tình yêu, dùng tiền để mua tình yêu. Ví dụ mục đích tình yêu, lợi dụng yêu để cưỡng chiếm thân xác người khác. Tuy nhiên, dù gì, hễ vừa nảy sinh tình yêu đó là tinh sạch giống như từ rác bẩn. Hễ đốt nên ngọn lửa thì lửa ấy liền nóng, cháy và sáng với độ tinh sạch đáng tin cậy. Vậy thì làm gì làm, xấu gì xấu, nhưng hễ tình yêu trổ sinh, tất cả đều bị đốt cháy, tinh sạch và quý giá. Nhờ đó cõi lòng ta cũng nóng, cháy và sáng, tinh sạch và quý giá theo. Chung quy lòng ai có nhiều tình yêu sẽ không thể xa hỏa ngục là thế. Còn có cả tình yêu mọc lên từ thù hận, từ ích kỷ, từ sự mua bán bẩn thỉu nữa. Nhưng khi tình yêu mọc lên rồi, tình yêu thiêu hủy tất cả những sự xấu ấy, độc địa ấy đi ngay.
Nói về tình yêu bao giờ mới xong, cũng giống như người ta cứ phải rơi lệ hoài trước những câu chuyện, đoạn phim, vở kịch nói về tình yêu. Đã vậy, sản phẩm của tình yêu lại nhiều và cũng có giá trị. Ví dụ tình yêu luôn cho sản phẩm hy sinh, quảng đại, nhân hậu, tha thứ, dịu dàng, khiêm tốn, hiền lành. Trong số các sản phẩm không thể kể hết ấy, ghen tuông là một sản phẩm rất ghê sợ không ai mong đợi. Vì đó là chất do tình yêu tiết ra để tự vệ. Nhưng nếu không biết dùng đúng liều lượng, chất ấy quay lại giết chết tình yêu. Tình yêu thật diệu kỳ từ tay Chúa ban. Nó quý giá hơn tất cả những gì con người có thể nghĩ ra. Vậy mà nhiều người vô ý thức cứ mải mê tìm kiếm tiền của, lợi danh, cơ đồ, quyền lực hay nhan sắc, chóng tàn, trong khi để lòng mình trống vắng tình yêu hay cố ngăn ngừa hoặc giết chết tình yêu. Cô Năm Kiều Mỹ Hà là một trong số những người ấy. Trong lòng không có chút tình yêu, chỉ có hận thù và ý chí trả thù mạnh đến điên cuồng. Đã vậy, cô Năm còn cố ngăn chặn không cho tình yêu nảy sinh trong lòng mình. Vì cô Năm đốt cả tay mình để nuôi hận thù thì ai cũng dám cả quyết rằng trong lòng cô Năm chẳng có lấy một thứ tình yêu nào. Trong mọi thứ tình yêu nam nữ luôn dẫn đến nhục dục, hiểu theo nghĩa tốt. Vì nhục là xác thịt, dục là lòng ham muốn. Nhục dục khiến tình yêu nam nữ tăng sức nóng, cháy và sáng đến mức kinh hồn. Chuyện ấy, tình dục, vừa là quà tặng vừa là thử thách Chúa đặt ra cho con người sau khi ông bà Nguyên Tổ phạm tội. Tại sao đã là quà tặng lại còn thử thách làm chi? Thưa vì, bất cứ thực thể nào trên trần đời này cũng đều có hai mặt trái ngược. Theo đó, nếu có một mặt càng quý giá thì có ngay một mặt càng thử thách. 4 phát minh lớn nhất của nhân loại tự cổ chí kim, lửa, bánh xe, điện và hạt nhân quá quý thì cũng qua thử thách, hỏa hoạn, chiến xa, điện giật. 2 quả bom hạt nhân ở Hiroshima và Nagasaki là những bằng chứng. 4 khả năng lớn nhất trong mỗi con người, tình yêu, trí tuệ, tự do và sáng tạo cũng vừa quá quý giá vừa quá thử thách y như thế chứ chẳng vừa. Vấn đề còn lại là biết cách sử dụng. Cô Năm chỉ biết nhìn tình yêu với đôi mắt nhục dục cho nên cô cố sức ngăn ngừa. Đã vậy cô Năm Mỹ Hà còn dùng tình yêu dưới góc nhìn nhục dục làm mồi nhử, làm bẫy răng mưu đồ giết chết kẻ thù. Cô Năm rất sợ mình quỵ ngã trước tình yêu nhục dục như cô gái tên Amena trong tiểu thuyết Dạ Khúc Chim. Vì thế, mỗi khi gặp cha phó, bên ngoài giả bộ cười nói duyên dáng và tình tứ, nhưng bên trong cứ muốn ăn tươi nuốt sống cha phó. Ngôn ngữ tỏ tình của đàn ông là lời nói vì phụ nữ luôn mở tai mở lòng trước những lời nói ngọt mật từ miệng đàn ông. Còn ngôn ngữ tỏ tình của phụ nữ là nhan sắc và đường nét cơ thể vì đàn ông luôn mở mắt mở lòng trước sắc đẹp của phụ nữ. Vậy để chinh phục được một phụ nữ, đàn ông dùng lời nói đường mật. Để chinh phục được một đàn ông, phụ nữ dùng nhan sắc và đường nét cơ thể. Tự bản năng đàn ông và phụ nữ ai cũng biết rõ cho nên khi ở trước mặt phụ nữ, đàn ông nào cũng trở nên ba hoa. Lợi khẩu kể cả khoác lác không nhiều thì ít. Ở trước mặt đàn ông, phụ nữ nào cũng làm duyên làm dáng. Không nhiều thì ít, cô Năm nuôi ý định đánh bẫy cha phó nên càng làm duyên làm dáng, càng cố dùng nhan sắc và đường nét cơ thể cách đặc biệt hơn. Mọi người xung quanh lúc này đều thấy cô Năm đột ngột thay đổi, trương diện, nũng nịu. Trước cha phó, tất cả đều đinh ninh rằng cô gái hiền thục kín đáo này đang phải lòng cha phó. Riêng cô Hai thì lo âu, vì cô Hai biết đã có đến 2 cô em gái phải vong mạng vì yêu người đàn ông này rồi. Biết thế mà cô Hai cũng vẫn không dám can ngăn do cô Hai biết tính cô em gái thứ 5 này làm gì cũng có ý đồ sâu sắc. Một hôm bà cả bỗng dưng không còn quậy phá, la hét, đập đổ hay xé quần xé áo nữa, mà trầm lặng cách lạ thường. Các thầy thuốc thường lui tới ai nấy đều nói cho cô Hai Mỹ Hương, cô Ba Mỹ Hảo và cô Năm Mỹ Hà biết đó không phải là triệu chứng tốt. Thật vậy, gần 1 tuần sau, bà cả liệt giường trong 2 ngày rồi qua đời. Với biến cố này, ông cả càng thêm đờ đẫn, suy sụp. Nhiều lúc ông khóc như một đứa con nít khiến cô Hai càng thất thần. Cô Ba càng đau đớn,
Nhưng riêng cô Năm càng thêm sôi sục lòng căm hận và nôn nóng sao cho mau chóng trả thù cha Phó. Có lúc cô Năm Mỹ Hà kín đáo nhưng chăm căng như muốn rách cả khóe mắt nhìn chừng cha Phó bằng ánh mắt đổ lửa giống như muốn nhảy sổ vào nghiền nát ngay kẻ thù cho hả giận. Nhưng người con gái này có thừa bản lãnh để tự kiềm chế, tự biết nén chờ cho một cuộc trả thù cân xứng với một kẻ thù giết chết và làm hại nhiều người ruột thịt của mình. Kẻ thù này sẽ phải bị tru diệt sao cho thật tàn độc mà kín đáo đến chẳng ai có thể biết. Về phía cha Phó, do phải sống trong dằn vặt vì hối hận, nên trước vẻ đẹp sắc sảo não nùng, trước những khêu gợi mời mọc khó cưỡng, trước những lời nói tình tứ hứa hẹn đều cám dỗ của cô Năm, cha Phó mạnh mẽ chống lại từ trong ý nghĩ, quyết không cho mình sai phạm lần nào nữa. Cho nên cha Phó luôn giữ thái độ trang nghiêm, ăn nói tiết kiệm và vô cùng dè dặt. Có một lúc không thấy cha Phó thường xuyên lui tới nữa, cô Năm cho rằng như thế sẽ khó thực hiện việc trả thù hơn. Với đầu óc luôn mưu mô, cô Năm lập kế để kéo cha Phó phải thường xuyên đến dinh thự ông bà cả. Đối với cô gái này, chuyện ấy dễ như trở bàn tay. Thế nên, cha Phó lại được cha Sở giao nhiệm vụ phải tới lui thường xuyên để an ủi và nâng đỡ tinh thần của ông cả. Cho nên lúc nào cha Phó cũng nằm trong tầm ngắm của cô Năm. Thật ra nhắc lại cũng không thừa. Để con rắn nữ hoàng trong tay áo cô gái có thể phóng sang cắn chết người đàn ông, cần phải có những yếu tố sau. Trước tiên người đàn ông phải bị thôi thúc và bất thần ôm chầm cô gái. Kế đến, yếu tố quan trọng quyết định là cô gái phải bị giật mình vì bất ngờ. Sự giật mình bất ngờ ấy khiến tim cô gái đập mạnh, mạch máu căng nóng lên, mồ hôi sắp rịn ra, cơ thể có nhiều thứ đột biến. Tất cả đối với con rắn nữ hoàng như hồi chuông báo động ra lệnh phải bảo vệ nơi ở của nó là cô gái. Nó liền phóng sang cắn chết kẻ xâm nhập lãnh địa của nó. Nhưng nếu ngược lại cô gái không có những phản ứng tự nhiên như trên, con rắn nữ hoàng sẽ hoàn toàn vô hại. Con rắn nữ hoàng luôn là con vật sống trên cơ thể người, cho nên nó cực nhạy trước mọi biến chuyển của cơ thể người. Cha Phó càng nghiêm nghị giữ mình và càng cương quyết né tránh bao nhiêu, cô Năm càng bị khích động giở nhiều trò quyến rũ bấy nhiêu. Cô giở hết mọi mánh khóe mà các phụ nữ có thể làm được, nào là liên tục thay đổi trang phục sao cho hấp dẫn, nào là khoe thân thể, nào là tỏa đủ loại mùi hương, nào là nói năng dịu dàng mà hàm ý, nào là thết thức ăn ngon chuốc thứ rượu quý, khi thì tạo những hoàn cảnh hớ hênh giả vờ vô ý đụng chạm, cọ quẹt và vấp, khi thì tạo sự bất cẩn có tính toán, lúc khác lại mở lòng tâm sự với nước mắt, với nỗi khát vọng, với nỗi đau đớn sự yếu đuối, sự giằng co hay sợ hãi, có khi còn giả bệnh. Chú ý của cô Năm là cốt làm sao cho cha Phó mềm lòng trước cô, để trong một phút non dạ yếu lòng, cha Phó sẽ ôm lấy cô vào lòng. Chính vào lúc này con rắn nữ hoàng, vệ sĩ thiết thân của cô sẽ từ cánh tay phải của cô, luồn nhẹ phóng sang và cắn vào bất cứ chỗ nào đó trên cơ thể cha Phó. Trở về nhà xứ, cha Phó sẽ không thể cưỡng nổi cơn buồn ngủ, cha Phó sẽ thiếp đi rồi không còn có thể mở mắt ra lần nào nữa, âm ngủ luôn không trở dậy bao giờ nữa. Sau đó mặc cho cánh các doctor, bác sĩ, cánh các police, cảnh sát, điều tra nghiệp xét, thảy đều bó tay. Chưa hết, cô Năm sẽ đến tận nhà cha mẹ của cha Phó tru diệt cả gia đình ông bà thân sinh đang ngụ tại Ô Môn. San bằng bình địa như đã san bằng bình địa dòng họ Sẩm Lìn ở chợ lớn. Những chiến thuật quyến rũ của cô Năm ngày càng tinh vi mà ác hiểm, khi xa khi gần, khi mờ khi tỏ, khi ẩn khi hiện và khi có khi không. Trong khi sự cảnh giác của cha Phó ngày càng lơi dần, dân gian kinh nghiệm, tình dục là thứ dễ ăn mà khó nhịn, nghĩa là nhà tu nào chưa biết đến tình dục thì thôi. Hãy đừng biết luôn, hãy đừng thử nghiệm, vì khi lỡ đã biết thì vô cùng khó khăn để kiềm chế, để không thử thêm lần nữa và nhiều lần nữa. Cuộc công phá này của cô Năm nhằm vào chỗ yếu của cha Phó, đã nếm trải và hiện rất khó khăn để kiềm chế. Biết cô Năm rất thông minh, nhạy bén, một hôm cha Phó thử xuống nước và khéo léo giải bày ước muốn không đi vào con đường lầm lỡ lần nữa.
Tôi muốn sống một cuộc đời của cây tùng cây bách. Cô Năm suy nghĩ một thoáng rồi nhẹ nhàng đáp. Nếu không được tưới nước, tùng, bách cũng khô héo và chết dần, đã không làm tùng bách còn chết như cây dại. Quá kinh ngạc, cha Phó đoán biết cô Năm ám chỉ tình yêu nam, nữ và nhục dục, liền nói. Nhưng nước của loài cây tùng, cây bách là sương trời, là phong vũ mưa xa, là đất mềm khí ẩm. Cô Năm cười nhẹ rồi duyên dáng hỏi. Nước nào mà chẳng từ biển sông, ao hồ, thác suối, thưa cha. Cha Phó khẳng khái. Nhưng thà chết chứ không chịu bị tưới. Cô Năm cười ý nhị. Tưới thì đã sao? Cô Năm lúng liếng đôi mắt liếc nhìn cha Phó như muốn nhắc đừng mau quên chuyện chị Mỹ Hồng, em Mỹ Hạnh của cô, đừng giả thánh giả tướng. Một khi tùng bách kia đã vài lần chịu nước tưới, sẽ còn phải chịu tưới nước mãi. Cha Phó im lặng. Ai cũng thừa biết nhi nữ trường tình, anh hùng đoản khí, tình cảm của phụ nữ lâu bền và kiên nhẫn. Chí khí đàn ông lại ngắn ngủn dễ sờn, gần như là một quy luật. Nước chảy đá mòn gần như là một nguyên lý. Cực nhu nhuyễn nhiên hậu cực kiên cương, cái rất mềm chính lại là cái rất cứng về sau. Nhu chế cương nhược chế cường, lạt mềm buộc chặt vân vân. Hầu như tất cả đã nằm trong một định luật muôn thuở của trời đất. Các thánh xưa giàu kinh nghiệm về lòng người đối với các cơn cám dỗ, cho nên tất cả đều khuyên kẻ khôn chạy trốn cơn cám dỗ, kẻ dại thì đứng lại đối đầu. Cơn cám dỗ nào cũng ngọt ngào, mềm mại, nhẹ nhàng, cạm bẫy nào cũng hấp dẫn, bởi vì có cái bẫy nào để ta giật mình, nghi ngại, lo lắng mà tránh mà phòng thủ. Cho nên cô Năm đặc biệt không hề làm cha Phó ngờ vực. Thời này, các linh mục ít đi ra ngoài, nếu có việc cần phải đi ra ngoài, các ngài luôn mặc tu phục. Tu phục là chiếc áo dòng đen, còn gọi là áo trùng thâm nghe cho văn hoa, nhưng vì là áo đen kiểu dáng suôn đuột thô sơ. Lại còn hớt tóc kiểu kaze, carre, vuông, tức hớt ngắn 3 phân tạo thêm hình vuông khi nhìn thẳng diện. Chân đi giày tây đen, còn gọi là giày Beckana, Betze Canat, mỏ của con vịt. Đầu đội thêm chiếc beze, beret, nón nồi màu đen đánh dấu đỉnh nón bằng một thẻo vải cùng loại. Cho nên mọi linh mục, già trẻ lớn bé đều trông hao hao giống nhau. Chưa hết, lại còn nói giống nhau một thứ tiếng nhà đạo, sực mùi kinh bổn nhà thờ. Càng khiến các thầy cả, linh mục trở thành một giới rất đặc biệt, khác biệt và cách biệt. Đi đâu ai cũng thấy ngay, không thể nhầm lẫn. Sau hai biến cố cô Tư Mỹ Hồng và cô Út Mỹ Hạnh chết thảm, con người của cha Phó Lê Lâm bỗng thay đổi hẳn. Đi đâu cha Phó cũng giữ đúng cách ăn mặc, phong cách và ngôn ngữ. Trang nghiêm của một thầy cả. Khi đến dinh thự ông bà cả tiếp xúc với các cô con gái của ông bà, lúc này chỉ còn 3 cô. Cô Hai Mỹ Hương, cô Ba Mỹ Hảo và cô Năm Mỹ Hà. Cha Phó lại càng tỏ vẻ nhất mực trang nghiêm hơn nữa. Trong 3 cô, vì cô Ba Mỹ Hảo luôn vắng nhà, luôn chìm trong nhậu nhẹt, đàng đúng, say xỉn, cờ bạc, rượu chè và á phiện nên cha Phó ít khi gặp. Cô Hai Mỹ Hương tất bật với việc quản lý điền trang, quản lý toàn bộ gia nhân, điều khiển công việc làm ăn của gia đình. Nên cha Phó tuy thường gặp mặt nhưng chỉ tiếp xúc qua loa. Riêng cô Năm Mỹ Hà thì tối ngày có vẻ ung dung thư thái, lại nung nấu mưu đồ trả thù nên cha Phó phải đối diện thường xuyên. Đối với cô Năm, cha Phó lúc nào cũng thấy lòng mình hơi ngán ngại, chắc do linh tính mách bảo. Nhưng lạ, dù có ngán ngại mấy, hễ khi cô Mỹ Hà lên tiếng nói cười, cha Phó bỗng cảm thấy nỗi ngao ngán dường như tan biến đi đâu mất. Chứng tỏ cô Năm Mỹ Hà cũng có sức quyến rũ tuyệt vời, chẳng kém gì hai cô tiểu thư vắn số kia. Nói về cô Năm Mỹ Hà, tuy nuôi ý định mãnh liệt quyết giết hại cha Phó để trả thù, nhưng thể xác của cô Năm cũng có nỗi dằn vặt riêng. Quả thật, dùng thù hận để áp đảo tình cảm thì dễ, nhưng để khỏa lấp những dạo dực thể xác đang xuân là chuyện khó. Bởi cứ mỗi lần gặp cha Phó, ngắm nhìn, nghe tiếng nói, ngồi gần, chuyện vãn, lắm lúc còn xảy ra những đụng chạm vô ý. Là mỗi lần máu nóng trong người cô Năm phừng phừng bốc lên, tim đập nhanh,
mạnh và các mạch máu căng phồng như sắp nổ tung. Lòng cô Năm lúc nào cũng giằng co, một đàng cố gắng làm sao cho. Đến một lúc nào đó cha Phó phải mềm lòng ôm chầm lấy cô để kết thúc màn kịch trả thù độc địa. Nhưng một đàng cô lại muốn kéo dài ra thêm thời gian trả thù thú vị này. Nhiều lúc cô muốn tự tay ôm chầm lấy cha Phó cho xong chuyện để khỏi dây dưa, nhưng lòng bỗng thấy dạo dực không nỡ. Mâu thuẫn quá. Mâu thuẫn này chồng chéo lên mâu thuẫn khác. Lẽ thường, khi sắp xảy ra một sự việc hệ trọng sẽ có rất nhiều điểm báo lớn, nhỏ, ẩn hiện, mờ, ảo, xa gần. Tưởng chừng như để báo tin trước, gọi chung là điểm ứng hay điểm báo hoặc điểm gở. Kỳ thực đó là chuỗi sự kiện liên quan đi theo nhau bị rò rỉ trước mà thôi. Rất dễ hiểu. Vì xung quanh chúng ta còn có biết bao sự vật, sự việc, thực tại hữu hình lẫn vô hình vây quanh. Liên lụy với nhau giống như cùng nằm trên một mạng nhện. Khẽ chạm một mối thì tất cả những mối khác liên hệ với mối ấy cũng bị động theo. Một động đậy nhỏ nào đó của chúng ta trong cõi nhân sinh như suy nghĩ, nói năng hoặc hành động đều không hề bất ngờ, không hề giản dị, không hề đơn lẻ có rồi mất. Mà bị xui khiến, khi giấy động thì kéo dây nhau giấy động xong thì kéo dài, dây chuyền, tồn tại, di lưu mãi mãi ra hoài không mất. Thế mới nói có chuyện thập ứng gồm những điều ứng báo đi trước, ví dụ chiêm bao, hiện tượng lạ xảy ra bên ngoài, đột biến bên trong con người, đánh rơi đồ vật, chim sa, cá lụy, chuột rúc, chim kêu. Miệng bỗng nói xàm nói gở, nói những lời có tính chăn chối hay bỗng dưng buồn thảm, thay đổi tính tình, hoặc lòng bồn chồn âu lo sợ hãi vẩn vơ vô cớ, gương mặt bỗng trắng bệch hay da mặt bỗng xám ngoét. Thế mới có chuyện thần giao cách cảm, thế mới có chuyện trực giác, linh tính, thấu thị, tiên đoán, tiên tri vân vân. Quanh ta dày đặc và vô cùng vướng víu ngàn muôn hệ lụy mà ta không thấy không biết. Thế giới hữu hình và thế giới vô hình nối tiếp nhau liền kề, nhiều sự việc siêu nhiên mà gần gũi, vô hình mà cụ thể, thiêng liêng mà hiển nhiên dung dị cho ta tưởng kỳ bí diệu vĩ và xa lắc tựa hồ ở tận bên kia thế giới. Do đó, cũng có vài điểm báo lạ cho một sự việc quan trọng sắp xảy đến mà cha Phó không hay biết. Hôm đó vào giữa trưa, như mọi khi, cha Phó lại đến thăm để chuyện trò với ông cả. Trời oi bức, bước chân vào phòng khách của dinh thự ông bà cả, không khí mát lạnh làm cho cha Phó cảm thấy rất dễ chịu. Cha Phó được một nữ gia nhân trẻ đưa vào tận phòng ông cả như mọi khi. Nhìn thấy ông cả còn nằm co quắp mắt nhắm nghiền ngủ say, cha Phó bảo nhỏ với nữ gia nhân: "Thôi, hãy để tôi ra ngồi bên ngoài chờ cho đến khi nào ông thức dậy. Cô cứ đi làm việc của mình đi." Khi cô giúp việc xinh xắn rượng bước đi, cha Phó hỏi nhỏ: "Cô Hai và cô Năm cũng nghỉ trưa phải không?" Cô tớ gái thân tín trả lời: "Bẩm ông cố, cô Hai đang nghỉ trưa, còn cô Năm thì con không được biết. Cô đi đâu từ sau cơm trưa?" Nghe nói không có cô Năm ở nhà, cha Phó cảm thấy nhẹ nhõm chút ít trong lòng. Cha liền vào ngồi trên chiếc trường kỷ giữa nhà định bụng chỉ chờ đợi cho ông cả thức dậy mà không suy nghĩ gì thêm. Khoảng 5-10 phút sau, cha Phó nghe tiếng nói của hai phụ nữ từ gian trong nội thất vọng ra, ban đầu nghe rất nhỏ rồi từ từ lớn dần lên. Họ trao đổi với nhau những câu nói ngắn mà gay gắt, nghe khó đoán ra nội dung. Không thể nhận ra hai giọng nói ấy là của ai vì căn nhà quá rộng, xây dựng theo kiến trúc phương Tây nên mọi âm thanh đều vang dội. Thời gian gần đây, cô Hai Mỹ Hương cũng bắt đầu tỏ ra chăm sóc nhan sắc, đánh quần đánh áo, tô lục chuốc hồng bằng tóc tai son phấn. Và nhất là chú ý đến cha Phó hơn mức bình thường. Tuy nhiên, do đã chót mang nặng số đào hoa không thể cưỡng, lại đã quá sức ân hận lỗi lầm của mình, nên cha Phó tuyệt nhiên không hề dám nghĩ ngợi gì khác hơn là cố gắng chu toàn bổn phận được cha sở trao lui tới với ông cả. Đã vậy, cha Phó còn quyết tâm không làm gì khác hơn sống với chức vụ thầy cả, linh mục và bổn phận của mình cho thật tốt. Đúng vậy thật. Cha Phó Lê Lâm bây giờ hầu như khác hẳn trước, ít nói cười,
nghiêm nghị hơi quá đến gần như lạnh lùng, mặc cho cô Năm rồi giờ thì đến cô Hai, có tình ý gì đi nữa. Vài phút sau, trong khi hai giọng nữ vẫn còn tranh cãi, người tớ gái xinh đẹp lúc nãy bưng ra một mâm trái cây và nước giải khát. Đặt mâm xuống bàn, mời nước và lợi dụng thời cơ cúi mình xuống gần sát bên cha phó. Cô tớ gái gấp gáp nói thật nhanh thật nhẹ vào tai cha phó. Bẩm ông cố, cô Năm về rồi. Cô Hai và cô Năm đang cãi nhau về ông cố. Cha phó rất ngạc nhiên. Điều đầu tiên làm cha phó ngạc nhiên là tại sao hôm nay bỗng dưng cô tớ gái này dám nói chuyện với mình trái với quy tắc xưa nay trong nhà này, lại còn để ý và mách lẻo. Trái ngược với tập tục, mọi gia nhân trong các nhà giàu đều được huấn luyện để chỉ phục dịch như những cái bóng, không nghe không thấy không nói, tựa những zombie câm lặng vô tri vô giác. Cô tớ gái này hôm nay bỗng dưng khác hẳn. Điều ngạc nhiên thứ hai rất là trời ơi đất hỡi, dám tọc mạch chuyện của chủ, của các cô chủ. Điều ngạc nhiên thứ ba là tại sao hai chị em nhà này hôm nay bỗng cãi nhau vì mình và về mình. Chẳng phải cô Hai từ lâu đã biết rõ cô Năm có tình ý sâu nặng với mình sao? Cha phó cảm thấy rối tung đầu óc. Cô tớ gái thấy cha phó có vẻ sững sờ và thắc mắc liền nói thêm. Bẩm ông cố, trước nay hai cô chưa từng cãi nhau như vậy lần nào. Hai cô bắt đầu cãi nhau về ông cố từ mấy hôm nay lận. Ngập ngừng đôi chút, cô tớ gái có khuôn mặt rất dễ nhìn không thèm giữ ý giữ tứ gì nữa, huỵch toẹt sổ thẳng. Cô Hai cũng thương ông cố thiệt rồi cho nên ghen tuông với cô Năm đó thôi. Mà thiệt, người như ông cố không thương cũng uổng. Trong nhà này có 5 cô, đã thương ông cố hết 4 cô rồi. Cô ba mà tỉnh chắc cũng. Ấy là chưa kể bọn tớ gái chúng con. Nhìn thẳng vào khuôn mặt trắng trẻo dễ thương của cô nữ gia nhân, cha phó không tìm thấy dấu hiệu gì của sự bông đùa, châm biếm hay trách cứ. Cha phó thầm nghĩ, lạy Chúa lòng lành, cô tớ gái này hôm nay ăn trúng cái gì mà dám mở miệng lại còn nói một lèo không nghỉ toàn những điều cấm kỵ. Cha phó nhìn chằm chằm cô tớ gái một lúc để đoán xem việc gì đang xảy ra trong nhà này vậy. Thôi thì thử nhắc cô này một câu xem cô ta phản ứng ra sao cho biết thêm tình hình. Thánh thần thiên địa ơi! Cô đang xen vào chuyện của chủ nhà rồi đó nghe. Con Thư. Ông cố nên cho ông cố biết mà liệu. Cô tớ gái thẳng thừng đến bất ngờ. Chưa hết, cô tớ gái buông ra một câu nói không còn có thể thẳng tuột hơn. Kẻo hai cô này lại chết vì ghen như hai cô kia nữa. Cha phó như muốn nhảy dựng lên vì chột dạ, nhưng cũng vừa lặng người đi vì buồn giận. Vài giây sau cha phó đột ngột đứng lên cầm vội cái bê dê bước ra cửa. Thấy vậy, cô tớ gái sợ hãi chạy theo không còn giữ ý nữa mà từ phía sau lưng, ôm chầm lấy cha phó miệng kêu lên. Ông cố giận con rồi. Ông cố đừng về. Con lỡ miệng mà. Con lỡ miệng mà. Cha phó và cô tớ gái vùng vằng với nhau kéo dài ra đến cửa nhà. Vừa ra đến bên ngoài cửa cũng vừa lúc cô Năm đột ngột xuất hiện. Thấy bóng cô Năm, cô tớ gái tỏ vẻ sợ hãi vừa buông cha phó ra vừa nói nho nhỏ trong miệng. Nhưng con cũng không muốn ông cố bị chết. Nói xong cô tớ gái rời đi một cách vùng vằng, khó khăn và bất đắc dĩ để lại cha phó cho cô Năm. Cô Năm vốn đã luôn tươi tắn, hôm nay càng rực rỡ tươi thắm như đóa hướng dương lộng lẫy và vươn cao đứng thẳng cách kiêu sa. Tuy đã chứng kiến rõ cô tớ gái đổi lớp tự nhiên ôm lấy cha phó ngon lành, vậy mà cô Năm chẳng hỏi chẳng han, chẳng nói chẳng rằng, cũng chẳng phản ứng gì những người thuộc tầng lớp quý tộc hoặc những người có giáo dục cao, hay những người có bản lãnh hơn người. Có chiều sâu tri thức hay nội tâm trỗi vượt đều luôn biết kiềm nén hay giấu biến mọi hành vi và ngôn ngữ lẫn cảm xúc của mình như vậy đó. Thậm chí họ luôn luôn giữ phong cách rất lịch sự. Vì họ biết phân biệt chuyện gì lớn chuyện gì nhỏ, phải dẹp chuyện nhỏ để lấy chuyện lớn. Latin có câu Aquila non capit muscas, nghĩa là chim đại bàng không bắt ruồi.
Cô Năm thản nhiên giữ cha Phó cùng ngồi với mình ở bộ bàn ghế trắng muốt kê dưới những tán lá tỏa đầy bóng mát của các cội cổ thụ, để nói chuyện qua loa vài câu. Sau đó mời cha Phó đi một vòng ra vườn ở phía sau nhà để cô được khoe một loài thú quý lạ và hiếm thấy vừa nhập cảng về từ một nước ở vùng Nam Mỹ, con tatu dễ thương. Sau này khi mọi chuyện kết thúc, người ta mới biết ra cô Hai và cô tớ gái có linh tính xấu rằng cô Năm đang âm mưu giết chết cha Phó. Hai phụ nữ này không liên hệ gì với nhau để cùng có chung một linh tính, nhưng trực giác của phụ nữ giỏi giang và ý tứ luôn trùng hợp nhau trong một linh tính. Cả hai cùng cảm thấy có điều gì đó biểu hiện nơi cô Năm rất lạ thường và hoàn toàn không tốt cho cha Phó. Chính vì vậy cô Hai ngăn chặn bằng cách tỏ ra mình đang yêu cha Phó, ra vẻ ghen tuông để em gái tha cho cha Phó. Còn cô tớ gái thì tiếp cận để thông báo cho cha Phó liệu cách mà tránh cô Năm ra. Nhưng họ không đạt được mục đích vì cho đến giờ, cha Phó vẫn chưa hiểu ra điều nguy hiểm nhất sắp xảy đến cho mình. Cha Phó vui vẻ nhận lời và nhận lời ngay vì tò mò trước lời giới thiệu của cô Năm. Hôm nay là ngày cô Năm quyết định ra tay tiễn cha Phó về bên kia thế giới để kết thúc kế hoạch tận diệt kẻ thù số 1 và cuối cùng của gia đình mình. Cho nên cô Năm ăn vận rất khêu gợi, chiếc áo tuy dài tay nhưng cũn cỡn, màu hồng nhạt được cắt may bằng loại vải nhập từ bên Pháp mỏng dính và sang trọng. Cổ khoét trễ xuống thật sâu để lộ một bờ ngực trắng nõn hồng hào, quần trắng mỏng năm tất cả như để tôn lên làn da vô cùng quyến rũ của một gái xuân đúng nghĩa. Chỉ duy một điều rất lạ, đó là đối với các kẻ thù trước đây, mỗi lần chạm trán hoặc mỗi khi sắp ra tay hạ sát họ, cô Năm thấy bình tĩnh đến lạnh lùng. Nhưng đối với cha Phó, đã từ lâu, mỗi lần gặp cha là tim cô Năm đập mạnh khác thường và xao xuyến đã đành. Lại kể từ khi quyết định thời khắc dứt điểm kế hoạch trả thù, tim cô còn đập mạnh hơn. Còn đặc biệt hôm nay và thời khắc này, bên ngoài cô Năm nói cười thản nhiên vui vẻ mà lòng lại càng quá đỗi dao động. Đã vậy cả đêm qua cô Năm gần như không chợp mắt vì bồn chồn hồi hộp. Hiện giờ lòng cô Năm rất bồn chồn, hồi hộp và bất an. Hồi hộp đến độ cô nghe rõ cả tiếng tim mình đập thình thịch liên hồi. Khi ra đến chuồng nhốt con tatu, chuồng nhốt những con tatu là một khoảnh đất rộng khoảng 200 mét vuông, được quây kín bởi một lớp hàng rào bằng lưới. Bên trong bài trí cảnh rừng đặc biệt giống rừng ở Nam Mỹ. Tất nhiên có nhiều chỗ gò cao, đống nổng, trũng thấp và ao đầm, vì giống thú tatu rất thích ăn mối đất, cho nên người ta cũng sắp đặt nhiều gò mối to đùng. Khung cảnh chuồng thú trông rất tùm và hơi hiểm trở với nhiều cảnh trí bất ngờ. Cô Năm đưa cha Phó đi vào tận bên trong chuồng để ngắm 4 cặp tatu hiền lành. Thấy bóng người, một con tatu đực còn mãi lo sừng sộ tự vệ thì con tatu cái bạn nó đã cuộn tròn thân mình lại giấu trong lớp vỏ cứng. Nó cuộn mình kín và khéo đến nỗi cả thân hình to như con trồn của nó giờ đã biến thành một trái banh da tròn xoe, chạm đến là có thể lăn long lóc trông rất buồn cười. Khi thấy sừng sộ không xong, con đực cũng quay ra cuộn tròn mình lại như con cái. Thế là trong phút chốc, hai con tatu đã biến thành hai trái banh da rất ngộ nghĩnh và rất đẹp. Đi ngắm loanh quanh một hồi, đến khu đất được đắp cao thành một ngọn đồi giả. Để lên ngọn đồi này buộc phải nhảy qua một rãnh nước làm giả dòng kênh. Dòng kênh có nước trong veo chắn trước ngọn đồi. Bề rộng của con kênh giả chỉ độ 1,5 mét. Cô Năm để cha Phó nhảy qua trước. Chờ cho cha Phó đã đứng hẳn bên kia bờ cho xong, cô ra vẻ e ngại. Cha Phó lịch sự đưa một tay ra phía trước làm hiệu sẵn sàng giúp đỡ. Thấy vậy cô Năm lấy đà trước khi nhảy, dồn tất cả sức lực và toàn bộ ý chí, lòng thâm độc, mối hận thù và sự cả quyết tiêu diệt bằng được kẻ thù. Cô Năm nhảy một cú định mệnh thật mạnh và dứt khoát, nhắm thẳng vào người cha Phó. Không phải để nhảy mà là để phóng như lao như quăng trọn cả thân mình vào mục tiêu là cha Phó đang đứng hồn nhiên vui vẻ. Cú nhảy và phóng mạnh đến nỗi khi sang đến bờ bên, cô Năm đã ôm gọn lấy cha Phó. Cả hai ngã lăn ra đất, cô Năm nằm đè bên trên. Thời điểm này cha Phó vẫn còn rất bình thản. Trái lại toàn bộ tâm thân của cô Năm cực kỳ xáo trộn, nào là tim đập mạnh, nào là mạch máu căng tràn.
Máu trong huyết quản lại còn nóng như sôi lên, nào là hơi thở dồn dập, gấp gáp và hổn hển, nào là mặt mũi chân tay đỏ dần. Dù gì cũng là một thiếu nữ đang xuân lần đầu được tiếp xúc thân mật với một người đàn ông. Thời gian miêu tả thì tưởng như dài, nhưng mọi chuyện diễn ra thì nhanh tựa trong một vài tích tắc. Con rắn nữ hoàng bị bỏ đói suốt tháng qua, nghe mùi đàn ông liền phóng sang người cha phó. Tuy nhiên khi đã sang hẳn bên người cha phó, con rắn bỗng sao không cắn cha phó như thường tình, lại quay ngoác phóng ngược trở lại với cô Năm. Con rắn nữ hoàng cắn chính chủ của nó bằng một cú đớp nhanh, gọn, nhẹ mà không hề gây một chút đau đớn để đến nỗi phải giật mình. Và lại, lúc này cô Năm chẳng còn tỉnh táo đủ để nhận ra những gì chạm vào người. Cô Năm không hề biết chính mình đã bị rắn nữ hoàng cắn, trái lại cô hoàn toàn tin chắc cha phó đã bị cắn xong rồi. Cho nên vào phút sau cô giả bệnh xin trở vào nhà và khéo léo cáo bệnh để được lui về phòng riêng với ý nghĩ đắc thắng chờ đón tin vui chỉ trong vòng chiều hoặc tối nay thôi. Cha phó cũng đột ngột muốn về ngay vì cảm thấy khó xử nếu ở lại trong lúc hai cô gái đang không vui với nhau vì mình. Thấy cha phó vội vã giã từ, cô Năm càng đinh ninh cha phó không thể nào thoát khỏi cái chết bí hiểm đang dần đến. Buổi trưa đứng gió, không khí vẫn còn hầm hập nóng lắm. Thấy mọi việc kết thúc tốt hơn cả mong đợi, cô Năm thay đổi xiêm y lên giường nằm vì thấy thèm ngủ trưa. Đồng hồ chỉ 2 giờ rưỡi. Nắng trưa đã dịu, buổi chiều đang đến. Cô Hai vẫn còn giận cô em gái nên định bụng sẽ dùng quyền trị cả để khuyên giải em gái đừng đeo đuổi mà làm hại cha phó nữa. Vì như thế gia đình sẽ không thể nào yên ổn. Nghĩ đi nghĩ lại cô Hai thấy chính mình cũng phải lòng cha phó nên mới làm như vậy. Cô lắc đầu xua đi mọi ý nghĩ lẩn quẩn. Chiều đã thực sự đến. Trời tối dần. Bữa tối cũng đã chuẩn bị xong, chỉ còn chờ chị hầu riêng cho ông cả, giúp ông cả ăn uống xong để mọi người cùng ngồi vào bàn, thế mà vẫn không thấy cô Năm xuống nhà dưới như mọi khi. Nghe người tớ gái bẩm báo cô Năm vẫn còn ngủ say, cô Hai ngạc nhiên vì chưa hề thấy cô em gái thứ 5 của mình ngủ đến chiều tối như thế. Nghi em gái bị bệnh, cô Hai đi lên phòng cô Năm. Cô gia nhân trẻ xinh đẹp lúc trưa cũng đi theo. Trong khi cô Hai chăm chăm nhìn vào gương mặt để đoán xem em gái có phải ngủ vùi vì bệnh hay vì lý do gì, thì cô gia nhân lại chăm chú vào chuyện khác. Không lâu lắc gì, cô gia nhân la toáng lên. Con rắn! Thưa cô, con rắn! Nữ hoàng! Cô Hai chưa kịp nhận ra thì cô gia nhân lại lắp bắp kêu lên thảng thốt. Không được rồi! Không được rồi! Lúc này cô Hai mới nhìn thấy con rắn nữ hoàng nho nhỏ màu hồng nằm lờ đờ bên cánh tay phải của cô Năm, còn cô Năm thì ngủ vùi. Hai hình ảnh ấy đủ nói lên tất cả sự việc thật nghiêm trọng. Trong khi cô gia nhân trẻ đứng run rẩy thì cô Hai nhào lên giường giờ, nắn, bóp, vuốt em gái, miệng vừa khóc vừa lay kêu em gái thức dậy. Cô Năm mở mắt he hé, rồi lại nhắm mắt ngủ tiếp. Thân hình dịu quặc, có lúc đôi mắt lim dim như cố mở ra, nhưng không tài nào mở ra nổi. Các gia nhân thay nhau người đi lục tìm cục thuốc hội chuyên hút nọc độc rắn dữ, kẻ chạy tìm thầy thuốc rắn ở đầu trên xóm dưới. Thầy thuốc tề tựu đủ, người đến giúp cũng đông, nhưng cố gắng của mọi người đều vô hiệu. Đến khuya, cô Năm không còn mở mắt hay lim dim lần nào nữa. Trong những ngày ma chay, cô gia nhân trẻ kể lại cho mọi người trong nhà nghe rằng khi mẹ cô cũng làm gia nhân trong dinh ông bà cả cùng với con gái phải từ giã về quê, đã kể cho cô nghe về rắn nữ hoàng. Sau khi ông bà cả mua 5 con rắn về làm vệ sĩ cho 5 cô con gái, chẳng cô nào dám nuôi trong mình, cho nên cứ nhốt bầy rắn độc trong chuồng bí mật đặt ở một gian phòng kín. Mỗi tháng cho rắn ăn một lần bằng đồ dơ của phụ nữ. Có lúc ông cả muốn giết bỏ hết số rắn ấy, nhưng nghĩ sao ông lại thôi. Sau khi cô Tư và cô Út mất, cô Năm bỗng tìm hiểu kỹ và đã nuôi bên cánh tay phải của mình một con. Khởi đầu rất khó tập quen, vì chỉ duy một mình cô gia nhân trẻ này được biết
cho nên khi phát hiện nhiều lần cô Năm lén nhìn cha Phó bằng ánh mắt can thù. Linh tính mách cho cô gia nhân trẻ biết có thể cha Phó sẽ bị cô Năm giết hại. Cô gia nhân trẻ tin chắc mọi chuyện diễn ra ở chuồng Tatu trưa hôm đó. Còn lý do tại sao con rắn không cắn cha Phó mà cắn cô Năm thì không sao giải thích được. Các thầy thuốc rắn danh tiếng ngồi uống trà với nhau đưa ra nhiều giả thuyết giúp giải đáp tại sao con rắn không cắn cha Phó mà quay lại cắn cô Năm Mỹ Hà. Trong khi cô Năm Kiều Mỹ Hà ngủ một giấc không bao giờ thức dậy được nữa thì cha Phó Lê Lâm Yên Hàn trở về nhà xứ với tâm trạng vô tư vô lự, hoàn toàn không biết chuyện gì đang xảy ra. Không biết mình vừa thoát nạn một cách lạ kỳ khó hiểu. Ngược lại tâm trí cha chỉ lo nghĩ ra cách nào đó để tránh thoát lưới tình của cô Năm khi tình cảm của cô ngày càng sâu nặng. Tránh thoát tình cảm manh nha của cô Hai và tránh thoát cả tình cảm bồng bột của các cô gái giúp việc xinh xắn. Không ai hiểu được lòng của kẻ chót mang trong mình số đào hoa. Người có số đào hoa cũng có nỗi khổ. Nỗi khổ của họ là mãi mãi không biết chọn yêu ai và chối bỏ ai. Nỗi khổ của họ còn là không có được một tình yêu lớn lao trong tâm hồn. Ta cứ nghĩ như thế này sẽ dễ thấu hiểu. Bông hoa là loài không ai có thể phủ nhận vẻ đẹp, là loài không ai không muốn dùng để trang trí nhà cửa. Nhưng nếu chất quá nhiều hoa đẹp trong một gian phòng đóng kín cửa rồi ngủ qua đêm, người ta sẽ bị hoa giết chết. Vì thế, có đốt đuốt cũng không tìm ra một người đàn ông có số đào hoa vừa có được một gia đình ấm êm hạnh phúc. Nhiều người đàn ông đào hoa không muốn mình mang số kiếp ấy. Số của họ được dân gian bông đùa bằng một câu ngắn gọn dí dỏm mà thấm thía, lắm mối tối nằm không. Hình như quy luật hồng nhan mệnh bạc dành cho phụ nữ đẹp cũng áp dụng luôn cho những người đàn ông có số đào hoa thì phải. Sáng hôm sau, cha Phó mới giật mình, bàng hoàng đến hốt hoảng khi nghe tin cô Năm đột tử, một người mới vừa hôm qua còn chuyện trò vui vẻ. Còn cười cười nói duyên dáng như một đóa hoa hàm tiếu, còn nói những lời đầy ẩn dụ về tình yêu, còn ngã sấp lên người mình làm mình đến giờ chưa quên được mùi hương thơm ngây ngất rượu lạ. Vậy mà giờ đây đã ra người thiên cổ. Chung quanh đám tang cô Năm, đầy rẫy toàn những thông tin cô bị trúng gió độc mà chết bất đắc kỳ tử. Một cái chết quá sức bất ngờ. Nhanh chóng với vẹn nguyên thân thể của một cô gái xinh đẹp làm mọi người tiếc ngẩn tiếc ngơ. Một cái chết đúng của một trang giai nhân thiên hương quốc sắc cho nhiều tao nhân mặc khách, giới văn sĩ. Thi sĩ, vùng này phải thở dài chép miệng ngâm câu, mỹ nhân tự cổ như danh tướng. Bất hứa nhân gian kiến bạch đầu, người đẹp từ xưa như tướng giỏi. Chẳng hẹn chờ ai thấy bạc đầu. Đã vậy giai nhân tuyệt sắc này còn rất hiền thục, đoan trang và ít lời ít tiếng rất được mọi người ngưỡng mộ, cho mọi người càng thêm thương tiếc. Phải, điểm qua các tiểu thư nhà họ Kiều, cô Năm ít được người dân gặp mặt. Lại được gia nhân truyền tụng là hồn nhiên đôn hậu, trừ con số rất ít người như một vài nhân vật đầy thế lực của phòng nhì, mật thám, Pháp. Vài tay thủ lãnh cao kỳ của các đảng cướp, băng du đãng thứ gộc. Là những kẻ hết sức kiệm lời và tuyệt đối kín ẩn cho nên cô Năm được người dân có cảm tình hơn hết, cho đến khi giới thầy thuốc. Trong đó các thầy thuốc chuyên chữa rắn độc cắn, chuyên bắt rắn độc, chuyên chủ luyện và điều khiển rắn độc vân vân. Đưa tin về con rắn nữ hoàng, thì mọi người mới đồn ầm lên với biết bao đơm đặt giả đoán thành nhiều câu chuyện hoặc giai thoại cực kỳ hấp dẫn không thể tưởng tượng. Đám tang qua đi sau một tuần, mọi việc đâu lại vào đó và sự yên tĩnh cố hữu trở lại với một giáo xứ cổ kính. May chăng chỉ còn sót lại trong người dân quê nghèo những câu trách móc bâng quơ sao ông trời luôn bất công chi dữ, cứ bắt người tốt như cô Tư. Cô út bây giờ lại tới cô Năm phải chết oan chết tủi mà không bắt cô Hai hung ác hay cô Ba hư hỏng hoặc kẻ đáng phải chết vạn lần là ông cả kia. Vì nặng ân nghĩa với gia đình ông bà cả, nên nhà thờ họ Đạo môi khôi treo cờ rũ suốt tháng. Trong tháng ấy, mỗi buổi sáng, mọi thánh lễ ở các bàn thờ phụ đều cử hành lễ mồ với lễ phục màu đen, cầu nguyện cách riêng cho linh hồn cô Năm. Đặc biệt bàn thờ chính thì làm lễ đi súp hát rẻ quý em hết sức long trọng. Mọi diễn tiến trong nhà thờ chỉ vừa trôi qua độ hơn 2 tuần, bỗng nhiên có nhiều hiện tượng lạ xảy ra. Khởi đầu là bên ngoài nhà thờ,
Các lá cờ tang bị xé toạc như do bàn tay ai đó rất mạnh mẽ xé đôi lá cờ sau một đêm sáng dậy. Không ai có thể giải thích các lá cờ bị xé bằng cách gì, ai xé và vì lẽ gì mà xé. Mỗi lá cờ đều bị xé cùng một kiểu giống nhau, tỏ rõ sự cố tình hữu ý. Thậm chí những lá cờ treo cao chót vót gần trên mái vòm nhà thờ có mà khỏe lắm giỏi lắm mới một mình leo được lên đó. Hạ cờ vào, xé toạc ra xong, rồi lại treo trở ra lại. Chưa hết ngạc nhiên, mộ giả đặt giữa nhà thờ để cử hành những thánh lễ cầu hồn cứ bị hất tung sau một đêm sáng ra, khiến cho mỗi 4 giờ sáng các bà Phước lại phải hì hục lúi húi dọn lại rất vất vả và rất tốn công tốn giờ. Chẳng hiểu ai chơi lạ, và các bà Phước hiền từ chưa bao giờ biết động đến ai mà làm chi. Còn nữa, đang thánh lễ, khởi đầu thì ít, càng về sau càng nhiều lên, nhiều ngọn đèn cầy trên cao, nơi không làm sao có gió mạnh thổi tới, bỗng đồng loạt tắt phục một cách vô nguyên cớ. Rồi 12 chiếc độc bình loại cao cỡ 4 mét, món đồ rất quý giá do ông bà cả dâng cho nhà thờ, chỉ sau một đêm bỗng tất cả bị vỡ toang ra từng mảnh. Còn nhiều hiện tượng lạ nho nhỏ nữa xảy ra không ai có thể lý giải được. Khi mọi người còn đang thắc mắc, tìm hiểu, giải thích, thì đêm hôm đó vào khoảng gần 2 giờ sáng, cả nhà xứ đang tĩnh lặng say sưa giấc điệp trong bầu không khí tích mịch làng quê thôn dã. Một tiếng kêu lớn gần như thét, như xé rách màn đêm dày đặc. Ông Cố Sở Ơ ơi, y. Ông Cố Sở Ơ ơi, y. Tiếng kêu rất lớn, giọng phụ nữ trong trẻo vào giữa đêm khuya thanh vắng nghe lanh lảnh gần giống tiếng kêu thất thanh. Tiếng kêu ấy phát ra nhiều lần cùng một cung bậc, cường độ và nội dung, mỗi lần cách nhau xa độ nửa phút. Càng nhiều lần thì khoảng cách càng dày hơn lên với độ lớn đủ sức đánh thức hết mọi người trong nhà xứ, từ cha Sở, 4 cha phó lẫn cả những người ở nhà bếp. Người kêu có vẻ rất kiên nhẫn và tính toán sao cho mọi người phải thức dậy hẳn đã, rồi phải tỉnh táo xong xuôi mà nghe tiếp mà đón nhận những gì tiếp theo. Một cha phó tên Lực, Đỗ Thế Lực, tính tình vốn dĩ luôn lanh lợi, tháo vác và nhiệt tình nổi bật giữa các cha phó, bị tiếng kêu đánh thức. Cha phó Lực nằm im lắng tai nghe ngóng, khi không thấy cha Sở lẫn cha phó nào dục dịch hoặc lên tiếng thì nghe tiếng kêu lặp lại đến lần thứ 4, cha Lực liền bật dậy, tung mền, tóc mùng, nhảy ra khỏi giường, quơ vội chiếc áo xú tan, sao tên, áo dòng đen, đang móc trên gù áo, nhanh nhẹn xỏ áo, mang giày, chụp bê dê lên đầu và quơ vội túi rết phóng nhanh đi kẻ liệt như thói quen thông thường. Cha Lực không bao giờ nề hà, tị nạnh với các cha phó khác mỗi khi có người gọi đi kẻ liệt, ngồi tòa hay cha Sở gọi làm chuyện gì. Thường những người như vậy luôn được ơn trên, Chúa, thương lắm, chiếu cố dạy dỗ bảo ban lắm, nói làm chi đến ơn trên. Người ta với nhau mà còn thương những người như cha Lực vậy. Những người như cha Lực có rất nhiều duyên may được nghe, được thấy, được biết, được hiểu và được thấu suốt bao là điều hay, mới, lạ và thần kỳ, hoặc được trao nhiều ơn, được giao nhiều nhiệm vụ đặc biệt vân vân. Như đoán chừng mọi người trong nhà xứ đã thức dậy hẳn và tỉnh táo đủ, tiếng kêu lạ mới nói tiếp. Ông Cố đừng làm lễ cho tôi nữa. Vì tôi đã xa hỏa ngục rồi. Ôi! Y! Thinh lặng độ 10 giây, tiếng kêu lặp lại. Các ông Cố đừng làm lễ cho tôi nữa. Vì tôi đã xa hỏa ngục rồi. Ôi! Y! Cha Lực đã rời khỏi phòng riêng một khoảng xa, giờ đang lao xuống cầu thang gỗ, lòng thầm trách người phụ nữ này lạ thiệt đó. Đi rước cha cho người nhà bệnh nặng hấp hối, đến nước này rồi mà còn giỡn. Còn nếu không giỡn thì nói kiểu đó ắt là nói nặng lời, nói đe nẹt trách móc các cha rồi còn gì. Thật là hết phép. Cha Lực vẫn hộc tốc chạy rầm rập xuống tầng trệt nhà xứ để quanh ra nhà sau lấy chiếc xe máy biciclette. Đến một khúc quanh trong nhà,
Cha vừa chạy vừa liếc nhanh ra phía cổng nhà xứ xuyên qua một khe hở lớn. Bỗng cha Lực đứng khựng lại vì giật mình phát hiện hai cánh cổng to đùng của nhà xứ đang bị bao phủ bởi một màu đỏ sáng rực như lửa. Đúng vậy, lửa đang phừng phừng cháy cả cái cổng to đến hai cỗ xe ngựa song mã cùng lúc đi qua chót lọt, đứng hẳn lại quan sát thật kỹ. Cha Lực thấy một cột lửa cao khoảng 2 mét, đỏ rực ở ngay ngoài cổng, lửa ngùn ngụt cháy đến có vòi. Tim đập mạnh, linh tính báo điểm chẳng lành. Cha Lực dụi mắt nhìn cho kỹ hơn nữa, cha thấy hình dáng một người. Người con gái, ở giữa cột lửa kinh khủng ấy, hay nói đúng hơn, cả thân hình cô gái đang phừng phừng bốc cháy dữ dội đến cách xa vài chục mét chỗ cha Lực đang đứng vào cổng nhà xứ. Vẫn còn như nghe được tiếng lửa hừng hực reo cộng với tiếng thịt cháy nghe xèo xèo. Lúc này tiếng kêu lại nói tiếp, lần này vì ở gần hơn, cha Lực nghe tiếng kêu có vẻ vừa giận dữ, vừa ai oán và vừa đau thương lẫn buồn sầu não nuột. Ông Cố Sở ơi! Các ông Cố Phó ơi! Ông Cố Lê Lâm ơi! Đừng làm lễ cho tôi nữa! Tôi đã xa! Hỏa! Ngục! Rồ! Ôi! Một làm lễ chỉ vô ích thô! Ôi! Đến lúc này thì cha Lực đã hoàn toàn hiểu ra hết nội tình sự vụ, còn hiểu rõ hơn nữa khi nghe nhắc riêng tên cha Phó Lê Lâm. Cha Lực sợ điếng người, mồ hôi túa ra, toàn thân run bần bật. Cơn run bắt đầu từ xương sống kéo dài xuống đến hai chân. Cơn run không thể cưỡng đã làm cho hai đầu gối va vào nhau. Nhưng vẫn còn đủ sức để cha Lực phóng như tên bay trở ngược về phòng riêng, lao vào phòng, khóa chốt, nhảy phóc lên giường trùm mền phủ kín từ đầu đến chân. Chạm đến cõi siêu nhiên con người ai cũng đều từ dùng mình cho đến toát mồ hôi hột, dựng tóc gáy cho đến run rẩy vì nỗi kinh tâm tán đẫm như nhau. Liệu ai giỏi hơn ai? Kẻ chưa từng chạm đến điều thiêng hay âm giới càng nói thánh nói tướng bao nhiêu, chính họ khi gặp lại càng yếu hèn hơn ai hết. Trong lúc ấy, tiếng nói cứ lặp đi lặp lại thông điệp cũ nhiều lần và nhỏ dần cho đến lúc nghe văng vẳng rồi mất hẳn sau 15 phút. Những sự kiện lạ có thực và mang thông điệp quan trọng thường được bàn tay vô hình sắp xếp sao cho có nhiều người cùng chứng kiến. Cho nên không phải duy nhất chỉ có cha Lực, mà còn có một người nữa, nhưng người này thì được chứng kiến từ đầu đến cuối. Người đó là một ông già hơn 70 tuổi, gầy nhom, khô đét, không tỉnh trí cho lắm nhưng cũng không đến nỗi mất trí. Ông già này vì vô gia cư nên lang thang đầu đường xó chợ, ngủ bờ ngủ bụi, ăn vạ ăn vật. Kể từ khi cô con gái, người thân duy nhất trên đời của ông bị ông cả lừa đảo rồi bức hại cho đến chết. Ông tên là Sáu, người ta gọi ông là ông già Sáu với lòng cảm thương và tôn trọng, vì ai cũng hiểu rõ hoàn cảnh đáng thương của ông nên đi đến đâu. Ông được người ta thay nhau cho ăn, cho uống, mời ở lại nhà, nhưng cho ăn thì ông ăn, mời ở lại thì ông từ chối với lý do bận đi tìm con gái. Cứ lúc tỉnh lúc mê như thế mà đi lang thang, đến tối lại quay về nhà thờ, giấu mình trong các khe giữa các cây cột to cao sừng sững để nhờ chúng bảo vệ cho mà ngủ qua đêm. Nếu không có ông già Sáu chưa chắc câu chuyện đêm hôm vừa xảy ra được mọi người biết đến. Thật vậy, sáng sớm gà còn chưa gáy, ông già Sáu đã tìm đến nhà chị Tư nàng, nơi ông được nuôi cơm thường xuyên nhất để kể chuyện động trời. Đêm qua con gái ông cả thành quỷ hiện về. Chưa bao giờ ông già Sáu tỉnh như lúc này. Ông kể khi đang ngủ ở tiền đường nhà thờ, bỗng giữa khuya, ông choàng tỉnh bởi một giọng nữ la lớn, ông Cố Sở ơi! Kêu đến 5-7 lần xong thì nó nói, đừng làm lễ cho tôi nữa, tôi đã xa hỏa ngục rồi. Giọng nữ ấy, khi thì ông già Sáu bảo là của cô Tư, lúc thì bảo của cô Năm người vừa mới chết sau 2 tuần, bởi ông già Sáu không phân biệt cô nào với cô nào. Lúc ấy ông nhìn về phía có tiếng kêu la ở trước cổng nhà xứ. Ông thấy một cô gái thân hình quấn đầy lửa như đang bị đốt cháy.
Lửa cháy rừng rực như một cây đuốc tẩm dầu mù u là loại cây cho trái để ép ra dầu đốt đèn ở quê. Cô gái đứng kêu la đau đớn một lúc rồi chậm chậm đi về phía đất thánh, nghĩa trang họ Đạo. Vì quá sợ, ông già Sáu rúc càng sâu hơn nữa vào khe giữa hai cây cột. Sau đó ông thức luôn đến khi trời trở sáng. Sau khi không còn nghe tiếng kêu, mọi người trong nhà xứ vì quá sợ hãi, không ai có thể ngủ lại được nữa, dù vẫn đang nằm trên giường quấn chặt mền. Riêng cha Phó Lê Lâm, vì quá hoảng sợ mà lâm bệnh khá lâu sau đó. Khi ông từ nhà thờ, một ông lão lúc nào cũng có mùi rượu trong người, hồn nhiên đến giật chuông nhật một, chuông sáng. Cha Sở và các cha phó mới dần dần dám ra khỏi giường, ra khỏi phòng và gọi nhau ra ngồi ở sảnh tầng 1 để mỗi người nói lên ý kiến của mình về chuyện vừa mới xảy ra. Cha Lực là người nêu được nhiều ý kiến nhất vì cha vừa nghe vừa trông thấy. Cha Sở và ba cha phó cho rằng người kêu la đó chính là cô Tư, nhưng cha Phó Lê Lâm bác bỏ. Cha nhất quyết người kêu đó chính là cô Năm. Vì cha là người quen giọng nói của cô Năm hơn hết, đặc biệt cuối mỗi câu nói, dù là chuyện trò với nhau hàng ngày, cô Năm thường kéo dài chữ cuối như ồ, ôi, y, đê ơ, ược, ộc, tha, ấy, y, và âm sắc cũng đặc biệt khác người. Ngay sáng hôm đó, mọi thánh lễ cầu hồn đều bị hủy. Lễ xong trời còn mờ tối, khi giáo dân ra về hết và vẫn còn chưa hay biết chuyện gì, các cha phó đến gần cổng nhà xứ và phát hiện mặt ngoài của chiếc trụ gỗ vuông to bên phải bị cháy xém. Vết cháy xém có hình một bàn tay với đầy đủ 5 ngón thon nhỏ của phụ nữ. Hình thù bàn tay hằn sâu dưới mặt gỗ có chỗ sâu đến gần 1 phân tây cm. Cha Sở tức tốc cho người hạ trụ cổng ấy, cưa lấy đoạn gỗ bị cháy xém theo hình bàn tay ấy, để không cho giáo dân hay biết chuyện gì đã xảy ra. Tuy nhiên mọi cố gắng giữ kín chuyện vừa xảy ra hình như đều vô ích, hình như chỉ là lấy thúng úp voi vì các cha không ngờ ông già Sáu là người vừa nghe vừa thấy mọi việc từ đầu đến cuối. Ông lại là người đi lang thang khắp nơi nên rất dễ giải đều tin tức cho hết mọi người. Đồng thời giải cái tin tức mà ông vô cùng hả hê coi như đây là một dịp trả thù cho con gái ông trước kia đã bị ông cả bức tử. Phải công nhận, bắt đầu từ hôm ấy trở đi, ông già Sáu ngày càng tỉnh táo trở lại xuyên qua cách kể chuyện mạch lạc dần. Lại còn, cứ mỗi lần thuật lại câu chuyện, ông già Sáu càng làm cho nó trở nên ly kỳ và hấp dẫn hơn lên. Đã vậy, ngoài ông già Sáu, còn có những người dưới nhà bếp và nhất là ông thợ mộc cùng thằng bé phụ ông để hạ trụ cổng tiếp tay cho ông già Sáu bằng những giả định khó ai có thể cưỡng lại sự tò mò. Âu Châu có câu, hãy ném sự hoài nghi cho dân gian. Không lâu, bạn sẽ thu về khối chuyện ly kỳ. Cho nên dần dần câu chuyện lan rộng chẳng những trong giáo dân mà còn cả quận cả tỉnh. Một câu chuyện có đầu có đuôi mang tựa đề người tình về từ hỏa ngục. Có điều, người tình trong câu chuyện đều là cô Tư hoặc cô Út. Ít người biết đó là cô Năm. Nhóm các nhà nho thức thời hợp tác cùng chúng tôi tác giả như thường viết lại chuyện này đều đồng ý với cha Phó Lê Lâm dựa vào cơ sở thành tích giết người nhiều, nhanh, gọn tàn độc như người ta giết ngoé. Người như thế phải có trái tim bằng sắt. Người có trái tim bằng sắt không thể nào có tình yêu. Kẻ không có tình yêu lòng họ là hỏa ngục và nơi ở của người ấy chỉ có thể là hỏa ngục. Vì vậy người tình về từ hỏa ngục chắc chắn phải là cô Năm Kiều Mỹ Hà. Hiện nay, thời điểm trước 1974 độ năm 10 năm khi tác giả như thường viết quyển tiểu thuyết này, gia đình ông bà cả đã hoàn toàn bị triệt diệt. Cơ ngơi bị tàn phá bình địa, mọi sự giàu sang, tiếng tăm và thế lực cao ngất trời. Giờ chỉ còn lại một khu mộ táng gia đình hoang phế phủ đầy rêu phong và nhiều giai thoại ma quái nghe rợn người. Khu mộ mà ngay cả ban ngày ban mặt, ít có người dám một mình đi ngang qua. Cha Phó Lê Lâm sang Âu Châu nhốt mình trong một đan viện khổ tu cho đến hết đời. Tấn tuồng của Đấng Hóa Công nay đã hạ màn, cho chúng ta hai bài học. Một là làm ác sớm muộn cũng gặt ác quả. Hai là không có tình yêu, lòng ta sẽ là hỏa ngục ngay khi còn sống.
Sau khi chết, chỗ ở sẽ là hỏa ngục. Chuyện trên làm nhiều người vì nóng vội, cho là bôi lọ các linh mục, rồi nổi giận, rồi bỏ dở nửa chừng không chịu đọc tiếp. Ngờ đâu không phải như thế, ngược lại là đàng khác, còn cho thấy cha Phó Lê Lâm vì phấn đấu mà được cứu. Người ta muốn lên thiên đàng thì đếm công trạng, Chúa không tính công trạng mà chỉ xét đến tình yêu. Người ta phong thánh cho nhau dựa vào thành tích, Chúa không đếm thành tích mà chỉ xem sự phấn đấu.